안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 오늘은 마지막 날입니다. Hôm nay là ngày cuối cùng của đợt hội thảo Kinh Thánh ạ. 또 내일도 있죠, 내일도. Còn ngày mai nữa ạ. 오늘 이제 제일 중요한 말씀을 드리고자 합니다. Và ngày hôm nay thầy sẽ chia sẻ nội dung bài giảng quan trọng nhất ạ. 잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 천지 만물을 창조하시고 인간을 만드시고 우리를 사랑하시는 하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời tạ ơn Đức Chúa Trời là đấng đã tạo dựng muôn vật và tạo dựng ra loài người. 주님, 이번 한 주간 성경을 배우고 하나님을 알게 해주시는 모든 것 감사를 드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài cho chúng con thì giờ tuần này học về Đức Chúa Trời, học về Kinh Thánh và cho chúng con mọi thứ. 어제 우리의 죄에 대해서 살펴보았습니다. Ngày hôm qua chúng con đã xem xét về tội lỗi của mình. 오늘 그 죄를 어떻게 벗을 수 있는지 또 저희들에게 알려주시고 Ngày hôm nay xin Chúa Ngài cho chúng con biết cách để cho chúng con có thể cởi bỏ tội lỗi đó đi. 여기 있는 모두가 천국에 들어갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để tất cả mọi người ở đây đều có thể lên được thiên đàng. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 요한복음 5장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh Giăng đoạn 5 ạ. 요한복음 Sách Giăng ạ. 5장입니다. Sách Kinh Thánh Giăng đoạn 5 ạ. 요한복음 5장 39절입니다. Sách Kinh Thánh Giăng đoạn 5 câu 39 ạ. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. Các ngươi tra cứu Kinh Thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời, chính Kinh Thánh làm chứng về ta. 여기 성경을 배우는 목적을 말씀하고 있습니다. Ở trong này có nói về mục đích chúng ta học sách Kinh Thánh ạ. 성경은요, 우리가 천국에서 영원히 사는 것을 그 영생을 주기 위해서 성경을 배우는 겁니다. Việc mà chúng ta học sách Kinh Thánh đó là để chúng ta có thể đón nhận được sự sống đời đời, là có thể được sống đời đời ở trên thiên đàng ạ. 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. Chính Kinh Thánh làm chứng về ta. 여기 나는 예수님을 가리키는 거예요. Ta được viết hoa ở đây là chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이란 이름의 뜻은 구원이란 뜻입니다. Ý nghĩa của tên Giêsu có nghĩa là đấng cứu vớt, đấng cứu rỗi ạ. 예수님은 이 땅에 사람을 구원하시기 위해서 오셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này để cứu vớt tội nhân ạ. 그래서 이 성경 전체는 예수님에 대해서 증거하는 책입니다. Bởi vậy nên toàn bộ nội dung sách Kinh Thánh là cuốn sách làm chứng về Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 이 구원을 받고 천국에 가려면요. Để có thể nhận được sự cứu rỗi và lên thiên đàng 죄가 없어야 되거든요. thì mình phải không có tội lỗi thì mới lên được ạ. 사람들에게 인생 가운데 많은 크고 작은 문제들이 있습니다. Trong cuộc đời của một con người thì có nhiều vấn đề lớn nhỏ khác nhau ạ. 집안에도 문제가 있고 Cũng có vấn đề trong gia đình, 또 건강에 문제가 있을 수도 cũng 있고 có thể có vấn đề về sức khỏe ạ. 또 뭐 사회 생활하는데 문제가 있을 수도 있고 Mình cũng có thể gặp vấn đề ở trong xã hội ạ. 크고 작은 문제가 계속 생깁니다. Trong cuộc đời của mình gặp rất nhiều vấn đề lớn nhỏ khác nhau ạ. 그런데 그 중에 가장 큰 문제가 뭐냐면 Tuy nhiên, vấn đề lớn nhất trong những vấn đề đó là gì ạ? 사람은 반드시 죽는다는 거예요. Đó là đã là con người thì ai rồi cũng phải chết ạ. 그리고 죽음 건너편에는 심판이 있습니다. Và đằng sau cái chết sẽ là sự phán xét ạ. 심판은 우리의 죄에 대한 심판이에요. Và sự phán xét này là phán xét về tội lỗi của mình ạ. 사람은 평생을 죄를 지으면서 살아갑니다. Con người sống cả đời và phạm tội ạ. 크고 작은 죄가 많이 있습니다. Có rất nhiều tội lớn nhỏ khác nhau 그리고 ạ. 심지어 하나님은 마음으로 짓는 죄까지 심판하신다고 했습니다. Và thậm chí trong Kinh Thánh, Đức Chúa Trời nói rằng Ngài phán xét cả những tội lỗi mắc ở trong tấm lòng ạ. 하나님께서는 지금은 죄를 없앨 수 있는 길이 있다고 말씀하신 겁니다. Đức Chúa Trời thì đang nói cho chúng ta biết được rằng khi chúng ta còn sống ở trên đất này, có con đường, có cách để chúng ta có thể thoát khỏi tội lỗi ạ. 그런데 죽음을 건너가면 Nhưng một khi đã bước qua cái chết rồi ạ, 그 기회가 영원히 사라집니다. thì cơ hội này sẽ biến mất hoàn toàn ạ. 죄를 없앨 수 없다는 말이에요. 그때는. Tức là sau khi chết lúc này không còn cách nào để có thể xóa bỏ tội lỗi nữa ạ. 지금은 이 살아가는
인생 가운데는 과정이지만 Mặc dù trong lúc chúng ta sống ở trên đời này nó là quá trình ạ, 죽음을 건너가면요. nhưng khi chúng ta bước qua cái chết rồi ạ, 결정이 나는 겁니다. lúc đó là bước quyết định rồi ạ. 영원한 운명이 딱 결정 나버립니다. Và lúc đấy là vận mệnh đời đời của mình đã được định sẵn rồi và không thay đổi ạ. 그래서 지금은 우리가 운명을 바꿀 수 있는 거예요. Bởi vậy nên lúc chúng ta còn đang sống là bây giờ đang có cơ hội có thể thay đổi được vận mệnh đó ạ. 예수님이 지옥에 대해서 많은 말씀들을 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rất nhiều lời về địa ngục ạ. 심지어는 이 지옥에 절대 가면 안 된다. Và thậm chí Đức Chúa Giêsu còn nói là tuyệt đối không được xuống địa ngục ạ. 손을 찍어서라도 Thà là chặt tay của mình đi, 또 눈을 뽑아서라도 지옥에 절대 가면 안 된다고 말씀하셨습니다. hoặc là móc mắt mình đi, còn hơn là để phải đi xuống địa ngục ạ. Tuyệt đối không được đi xuống địa ngục. Đức Chúa Giêsu đã nói vậy ạ. 어제 그 이란에서 손목을 자르는 장면 Ngày 보셨잖아요. hôm qua mọi người đã xem phân cảnh là ở bên Iran người ta chặt tay của người trộm đúng không ạ? 너무 끔찍하잖아요. Cái điều đó rất khủng khiếp đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 누가 내 손을 자른다고 생각해 보십시오. Mọi người hãy thử nghĩ xem ai đó lôi tay của mình ra định chặt tay của mình ạ. 그런데 예수님께서는 손을 자르더라도 지옥에는 절대 가면 안 된다고 말씀하신 겁니다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu lại nói rằng là thà chặt tay còn hơn là để mình đi xuống địa ngục, tuyệt đối không được đi xuống địa ngục ạ. 예수님은 농담하시는 분이 아니에요. Đức Chúa Giêsu không phải là đấng nói đùa đâu ạ. 예수님이 하신 말씀은 모두 다 진실입니다. Mọi lời Đức Chúa Giêsu phán đều là chân thật và là thành thật ạ. 여기 어제 지옥의 특징에 대해서 좀 생각해 보다가 마쳤는데요. Ngày hôm qua thì đang lúc chúng ta xem xét những đặc trưng của địa ngục và đã dừng lại ở đó ạ. 지옥은 불과 유황이 타는 못입니다. Địa ngục là nơi lửa không hề tắt ạ. 여기서 영원히 사는 거예요. Và phải sống đời đời ở trong lửa này ạ. 성경에서는 지옥은 슬피 울며 이를 갈미 있는 곳이라고 했습니다. Địa ngục ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng là nơi khóc lóc và nghiến răng ạ. 사람이요 너무 고통스러우면 이를 갑니다. Nếu như con người quá đau đớn thì sẽ bắt đầu nghiến răng ạ. 그리고 너무 억울할 때도 이를 갑니다. Và khi mà oan ức quá cũng nghiến răng ạ. 가끔씩 이렇게 우리가 돈을 사기당하고 그럴 때가 있잖아요. Thỉnh thoảng cũng có những người là bị lừa đảo tiền đúng không ạ? Bị lừa tiền. 어떤 믿을 만한 사람인 줄 알고 돈을 빌려줬는데 Rõ là thấy là người này là đáng tin và mình cũng cho vay mượn tiền ạ. 큰 돈을 빌려줬는데 안 갚는 거예요. Cho vay một cái số tiền lớn nhưng mà người này lại không có trả cho mình ạ. 도망가 버린 거예요. Và người kia bỏ trốn ạ. 그런 경우가 있어요. Cũng có những trường hợp như vậy ạ. 돈을 뜯긴 사람은요 이를 갑니다. Và những người mà bị cướp tiền như thế ạ thì bắt nghiến răng ạ. 잠도 안 옵니다. Và cũng không ngủ được ạ. 그리고 정말 병이 납니다. Và thực sự là thành ra bị bệnh ạ. 너무 억울하면 이를 갈거든요. Nếu như oan ức quá thì sẽ nghiến răng ạ. 만약 우리 여기 모인 사람들 중에 nếu 누군가가 지옥을 간다면 như ai trong số những người ngồi ở đây phải đi xuống địa ngục ạ, 그분은 반드시 이를 갈게 될 겁니다. thì vị đó nhất định sẽ nghiến răng đấy ạ. 왜냐하면 천국 가는 길을 성경을 통해서 알았거든요. Vì rõ ràng là mình đã biết được con đường có thể lên được thiên đàng thông qua sách Kinh Thánh rồi ạ. 복음을 들었거든요. Mình đã được nghe tin lành rồi ạ. 근데 구원을 못 받은 거예요. Nhưng mà lại không nhận được sự cứu rỗi ạ. 그럼 지옥에서는 반드시 지금 이 시간이 생각이 날 겁니다. Nếu vậy thì người này ạ nhất định sẽ ghi nhớ cái thời gian này lúc ở địa ngục ạ. 내가 왜 그때는 이런 말씀들을 대충 들었을까? Tại sao lúc đấy đang nghe được cái lời quý báu như thế này mà mình lại nghe đại khái qua loa như vậy? 왜 내가 심각하게 듣지 않았을까? Tại vì sao lúc đấy mình không nghe một cách nghiêm túc, nghiêm trọng? 천국에 가는 길이 있다고 했는데 왜 그것을 발견하지 못했을까? Rõ là Kinh Thánh có nói là có con đường đi lên thiên đàng được, nhưng mà tại sao mình lại không phát hiện được ra con đường đó? 진짜 이를 갈게 될 겁니다. Lúc đó nhất định sẽ nghiến răng đấy ạ. 이 세상에도요 많은 무서운 병들이 있어요. Ở trên thế gian này cũng có nhiều loại bệnh đáng sợ ạ. CRPS라고 하는 무서운 병이 있습니다. Có một căn bệnh đáng sợ được gọi là đau vùng phức tạp ạ. 지금도 이게 왜 걸리는지 정확히 몰라요. Đến tận bây giờ các bác sĩ không biết chính xác là vì lý do gì mà dẫn đến bệnh này 그리고 ạ. 고칠 수가 없어요. Và cũng không có chữa được ạ. 그런데 너무너무 아픈 거예요. Nhưng mà người bị bệnh thì rất đau ạ. 그 진통제, 가장 센 진통제를 맞아야 됩니다. 계속 맞아야 됩니다. Và thậm chí là người bị bệnh này phải liên tục tiêm những cái thuốc giảm đau mạnh nhất, phải tiêm liên tục ạ. 잠깐 한번 볼게요. Chúng ta cùng xem một chút ạ. Âm thanh dữ dội hơn cả tiếng còi báo động của xe cấp cứu trên đường.
Đó chính là sự gào thét của chị Miok cứ lặp lại mỗi đêm. Tiếng rên xiết thê thảm cùng cơn đau kinh hãi đã kéo đến. Mặc dù đã ngậm trong miệng 2 viên thuốc giảm đau nhưng không có tác dụng. 진통제 좀 주세요. 진통제 좀 주세요. Thuốc giảm đau có thành phần thuốc mê sử dụng cho bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối. Nhưng chị Miok đang nhận thuốc giảm đau đó mỗi ngày khoảng 2 lần ở nơi này. Vì phải như vậy thì chị ấy mới có thể thở được dù chỉ là mấy tiếng. Trong thời gian mà tất cả đều mong chị có một giấc mơ đẹp, chị ấy lại mong muốn khoảnh khắc này thà đó là ác mộng. Nếu có địa ngục thực sự thì tôi muốn nói đó là hội chứng đau buồn phức tạp. Đây là bệnh làm cho con người tan tác à? 진짜로 제발 안 아팠으면 좋겠다. 뭔가 마음이 다 아파버리니까요. 죽고 싶어요. 오늘도 마찬가지로 두려워요. 언제 이거가 다시 아픔이 찾아올까. 그거가 진짜 두렵거든요. 전혀 진짜 차라리 죽는 거 나아요. 이 세상에도 이런 무서운 병들이 있거든요. Ở trên thế gian này cũng có những loại bệnh đáng sợ như thế này à? 이런 병 하나 걸려도 이렇게 끔찍한데요. Chỉ cần bị một căn bệnh như thế này thôi cũng đã khủng khiếp rồi à? 지옥을 어떻게 갑니까? Nếu vậy thì làm sao mà mình có thể xuống địa ngục được à? 지옥은 이거보다 훨씬 끔찍한 곳이죠. Địa ngục là nơi còn khủng khiếp hơn như thế này rất nhiều đúng không ạ? 그렇지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 불 속에 들어가는데. Lúc địa ngục là nơi mà mình phải đi vào trong lửa. 지금 이 세상은요, 천국도 경험하고 지옥도 경험합니다. Lúc sống ở trên thế gian này, trên đời này, chúng ta cũng có đôi khi được trải nghiệm thiên đàng, cũng có đôi khi trải nghiệm địa ngục à? 기쁜 일도 있고 슬픈 일도 있잖아요. Tức là cũng có những cái việc mà vui và có những việc buồn đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 건강할 때도 있고 병들 때도 있어요. Cũng có lúc mình khỏe mạnh nhưng cũng có lúc mình bị bệnh à? 그런데 그것이 죽음을 건너가면 완전히 분리가 됩니다. Tuy nhiên sau khi chết đi thì hai cái này hoàn toàn là tách biệt với nhau à? 완전히 기쁜 곳, 완전히 슬픈 곳으로 딱 분리되는 거예요. Sau khi chết đi nó sẽ phân biệt ra hai nơi hoàn toàn, đó là nơi chỉ có niềm vui và nơi chỉ có đau đớn à? 빛과 어두움으로 완전히 분리됩니다. Phân biệt một cách rõ ràng, biệt lập ra là nơi có ánh sáng và nơi có bóng tối à? 사랑의 나라와 저주의 나라가 완전히 분리됩니다. Và phân biệt hoàn toàn ra là nơi có tình yêu thương và nơi có sự đau đớn à? 고통의 세계가 있는 거예요. Có thế giới đau đớn à? 지금 우리가 사는 이 세상에도 이런 고통스러운 장면들이 있는데 Trong lúc chúng ta còn sống ở trên thế gian này cũng có những cảnh tượng đau đớn như thế này à? 지옥은 이거보다 훨씬 무서운 곳입니다. Nhưng mà địa ngục là nơi còn đáng sợ hơn rất nhiều à? 거기는 구더기도 죽지 않고 불도 꺼지지 아니하느니라. Địa ngục là nơi sâu bọ chẳng hề chết và lửa không hề tắt. 지옥은요 죽지 않는 곳이에요. Địa ngục là nơi không chết à? 나올 수가 없습니다. Và cũng không có thể ra được à? 지옥 문에는 희망을 버리라고 쓰여져 있다 그래요. Thấy bảo là ở trên cánh cửa địa ngục có ghi dòng chữ rằng tất cả những người vào đây hãy vứt bỏ hy vọng đi. 왜냐면 나올 수가 없기 때문에 그래요. Bởi vì đã vào trong địa ngục thì không có thể ra được nữa à? 천년이고 만년이고 거기 있어야 됩니다. Phải có ở trong đấy hàng ngàn, hàng trăm ngàn năm à? 영원히 있는 곳이에요. Phải ở trong đó, không phải chỉ mỗi vậy à, mà ở trong đó đời đời à? 죽음을 건너가면 그 세상은요 영원한 세상입니다. Sau khi chết đi bước qua cái chết thì thế gian đằng sau đó là thế gian đời đời à? 우리는 어디서 영원을 보낼지 결정해야 됩니다. Bây giờ mình phải quyết định xem mình sẽ trải qua cái quãng thời gian đời đời đó ở nơi nào à? 지옥은 밤낮 쉬지 못하는 곳이에요. Địa ngục là nơi ngày đêm đều không được an nghỉ à? 밤낮 쉼을 얻지 못하리라. Là nơi ngày hay đêm đều không được an nghỉ à? 우리가 밤이 되면요 쉬죠. Đến ban đêm thì chúng ta được nghỉ đúng không ạ? 아무리 낮에 피곤해도 밤에 들어가면 아무리 낮에 피곤해도 밤에 들어가면 쉴 수 있어요. chúng ta có thể nghỉ. 그런데 지옥은 그렇지 않습니다. 밤낮 쉴 수 없는 곳이에요. 밤낮 쉴 수 없는 곳이에요. Nhưng mà địa ngục là nơi ngày đêm đều không được an nghỉ à?
잘 수 있어요. Dù ban ngày chúng ta có mệt đến mấy nhưng mà ban đêm về nhà thì cũng có thể được nghỉ đúng không ạ? 그 너무 좋은 거예요. Như vậy là điều rất tốt à? 그런데 못 잔다고 생각해 보세요. Tuy nhiên mọi người hãy thử nghĩ xem mình không ngủ được à? 정말 괴롭습니다. Thì rất là khổ à? 코로나 때에 Vào lúc Covid à? 코로나 걸리니까 진짜 아프더라고요. Thầy đã từng bị mắc Covid và rất là đau ạ. 제가 약을 안 먹었는데 Và lúc đấy thì thầy không có uống thuốc ạ. 잠이 안 오는 거예요. Nên là đêm đấy không ngủ được ạ. 잠이 들었다가 또 깨는 거예요. Bắt đầu thiêu thiêu ngủ đi một chút thì lại tỉnh ạ. 너무 아프니까. Bởi vì đau quá ạ. 그때 이 말씀 생각이 나더라고요. Và lúc đó thì thầy nhớ đến cái câu kinh thánh này ạ. 진짜 너무 아프면 잠이 안 오는구나. Đau, hóa ra là đau quá thì không ngủ được. 아프면 잠이 안 와요. Đau quá thì không ngủ được ạ. 지옥은요 잠을 잘 수가 없어요. 너무 고통스러워요. Và địa ngục là nơi ạ, vì quá đau đớn khốn khổ nên không thể ngủ được ạ. 그리고 완전히 고독한 곳, 외로운 곳입니다. Và địa ngục là nơi hoàn toàn cô độc, cô đơn ạ. 지금 이 땅에서도 밥을 혼자 먹고 일을 혼자 하고 집에 혼자 있고 이 쓸쓸하잖아요. Bây giờ ở trên đời này ạ, mình có đôi lúc là đi ăn một mình, ở một mình, rồi làm việc một mình cũng buồn đúng không ạ? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 근데 지옥은요 철저하게 혼자가 되는 곳이에요. Nhưng địa ngục là nơi mà mình sẽ phải đi về đó một mình ạ. 지옥은 가족도 없고요. Địa ngục không có gia đình đâu ạ, 친구도 없습니다. cũng không có bạn bè đâu ạ, 동료도 없습니다. cũng không có đồng nghiệp ạ. 완전히 혼자 되는 곳입니다. Địa ngục là nơi hoàn toàn riêng biệt, một mình ạ. 거기는 자비가 없어요. Ở địa ngục thì không có từ bi ạ. 그러니까 지옥에 가면 안 된다는 거예요. Bởi vậy nên là không được đi xuống địa ngục ạ. 왜 예수님이 십자가에 끔찍이 달렸습니까? Tại vì sao Đức Chúa Giêsu lại bị đóng đinh một cách khủng khiếp ở trên thập tự giá ạ? 우리가 지옥 가는 것을 막기 위해서 그렇게 하신 겁니다. Chúa làm vậy để ngăn việc chúng ta phải đi xuống địa ngục ạ. 절대 지옥에 가면 안 되는 거예요. Vì tuyệt đối chúng ta không được đi xuống địa ngục ạ. 자 여기 히틀러입니다. 히틀러. Đây là Hitler ạ. 히틀러가 유대인 600만 명을 학살했어요. Hitler đã thảm sát giết 6 triệu người Do Thái ạ. 정말 많은 사람들 죽였잖아요. Là một người đã giết rất nhiều người đúng 그래서 không ạ? 전쟁이 끝나고 이제 이스라엘 정부에서 그 유대인을 학살했던 사람들을 다 색출해서 잡아서 이제 재판하고 처형을 했습니다. Bởi vì vậy nên sau khi mà chiến tranh kết thúc thì chính phủ của Israel liên tục truy lùng những người đã tham gia vào âm mưu giết những người Do Thái và bắt họ đi xử án cũng như là xử tử hình ạ. 이 아돌프 아이만이라는 사람도 잡혔습니다. Và một người Adolf này cũng đã bị bắt ạ. 이 사람이 이제 히틀러 옆에서 많은 사람들을 실제 죽이는데 가담하고 많은 역할을 했던 사람이에요. Người này là người đóng vai trò rất nhiều trong việc ở bên cạnh và bổ trợ cho Hitler giết nhiều người Do Thái ạ. 근데 이제 막 위장을 하고 여권도 이제 위조하고 아르헨티나에서 아주 시골을 마을에서 숨어서 살고 있었습니다. Nhưng mà sau này ạ, người này đã thay đổi thân phận của mình, sống ẩn dật ở tại một làng quê nhỏ ở Argentina và sống tránh né cái việc truy lùng ạ. 예. 수십 년이 지나서 잡혔어요. Nhưng mà sau mấy chục năm thì người này đã bị bắt ạ. 예, 재판을 하는 겁니다. Và rồi người ta đưa người này ra phán ạ. 이 사람이 말하기를 Nhưng mà lúc này người này có nói ạ, 저는 죄가 없습니다. tôi không có tội, 저는 공무원이고 tôi chỉ là một công chức thôi. 상부의 명령을 따랐을 뿐입니다. Và chỉ là tôi tuân lệnh cấp trên thôi. 국가의 명령에 따른 것이 죄인가요? Tuân theo mệnh lệnh của quốc gia là tội à? 어떻게 됐을까요? Và cuối 재판. cùng thì cái phiên tòa này đã diễn ra như thế nào mọi người biết không 재판 ạ? 결과가 Kết quả của phiên tòa này như thế nào ạ? 결과는 사형입니다. 사형. Kết quả là tử hình ạ. 이유는 Lý do 생각이 없는 죄. đó là tội không có suy nghĩ gì ạ? 아무 생각이 없다. Người này không có cái suy nghĩ gì ạ? 실제 그렇게 판사들이 그렇게 재판을 한 겁니다. Thẩm phán đã đưa ra cái phán quyết thực tế như thế này ạ. 어떻게 사람을 죽이는데 아무 생각이 없이 죽일 수 있냐? Làm thế nào mà giết người khác nhưng mà lại không có cái suy nghĩ gì mà lại đi giết người khác như vậy? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 사람이라면 생각을 해야지. Nếu như đã là con người thì phải suy nghĩ ạ. 우리도 마찬가지입니다. Chúng ta cũng vậy ạ. 천국이 있고 지옥이 있고 Có thiên đàng và có địa ngục ạ. 또 성경이 사실이고 하나님 살아계신다고 이야기하는데 Và kinh thánh ạ là sự thật và có nói có Đức Chúa Trời tồn tại ạ. 아무 생각 없는 사람도 있어요. Nhưng mà có những người ạ là chẳng có suy nghĩ gì ạ. 아, 그런가 보다. À hóa ra là vậy. 뭐 그게 나랑 무슨 상관이야? Nhưng mà cái đấy thì có liên quan gì với tôi?
생각을 해야 되거든요. Thực tế là phải suy nghĩ. 그리고 정말 이것이 사실이면 피할 길을 찾아야 되는 거예요. Và nếu như đây thực sự là sự thật thì mình phải tìm con đường để tránh né. 아무 생각 안 하면 지옥에 갈 수 있어요. Nếu như không có suy nghĩ bất cứ suy nghĩ nào thì có thể bị rơi xuống địa ngục. 그리고 하나님 앞에 가면 절대 핑계 댈 수 없습니다. Và lúc đấy khi đến với trước mặt Đức Chúa Trời thì không có thể viện cớ biện minh gì được đâu ạ. 그래서 이 성경을 배우는 가운데 Bởi vậy nên trong lúc mà chúng ta học sách Kinh Thánh 이 문제를 꼭 해결하셔야 됩니다. chúng ta nhất định phải giải quyết vấn đề này ạ. 자, 문제는 죄 문제라고 했습니다. Vấn đề ở đây đó chính là vấn đề tội lỗi ạ. 죄를 어떻게 하면 없앨 수 있을까? Làm thế nào để có thể giải quyết được tội lỗi ạ? 많은 사람들은 착하면은 천국에 간다고 생각을 합니다. Nhiều người thì nghĩ rằng phải sống hiền lành thì mới được lên thiên đàng ạ. 그 착한 사람, 선한 사람은 천국 간다. 71% 사람들이 그렇게 답변을 했어요. 71% người ta trả lời là sống hiền lành thì được lên thiên đàng ạ. 근데 착한 일을 하는 건 좋은 거지만 Việc làm việc lành, việc thiện là tốt ạ. 착한 일을 많이 해서 천국에 갈 수는 없는 거예요. Tuy nhiên không phải bởi vì việc làm nhiều việc lành mà được lên thiên đàng đâu ạ. 예를 들어 볼게요. Thầy sẽ lấy một ví dụ cho 자, mọi 이 người ạ. 도둑놈이 있습니다. Ở đây có một kẻ trộm ạ. 예, 밤마다 이 도둑질을 합니다. Mỗi đêm thì đều đi ăn trộm đồ ạ. 밤에는 도둑질하고요. Ban đêm thì đi trộm đồ ạ. 낮에는 선행을 베풀어요. Ban ngày thì người này đi làm việc lành, việc thiện ạ. 고아원 가서 아이들도 도와주고 Đi đến viện, đến cô nhi viện rồi giúp đỡ các trẻ mồ côi. 예, 주변 사람들한테 뭐 베풀기도 하고 착한 일 많이 합니다. Và cũng chia sẻ, san sẻ cho những người khó khăn xung quanh. Ban ngày thì làm nhiều việc thiện ạ. 그러면 다른 사람들은 이 사람 착한 사람일 인 걸로 알잖아요. Người khác thì cứ nghĩ người này là người hiền lành, tốt bụng đúng không ạ? 공안이 찾아왔습니다. Nhưng mà rồi công an tìm đến người này ạ. 예? 잡아갈까요? 안 잡아갈까요? Công an có bắt đi không ạ? 안 잡아가요? Không bắt đi ạ? 잡아가죠. Bắt chứ ạ? 이 착한 일을 많이 했냐 이건 중요하지가 않은 거예요. Quan trọng ở đây không phải là người này làm nhiều việc thiện, việc lành bao nhiêu ạ, 중요한 건 죄가 있냐 없냐 이게 중요한 겁니다. mà quan trọng đó là người này có tội hay không có tội ạ. 그러니까 착한 일로 죄를 없앨 수가 없는 거예요. Bởi vậy nên bằng cái việc lành, việc thiện thì không có thể nào mà xóa bỏ được tội lỗi ạ. 이해되시죠? Mọi người hiểu đúng không ạ? 착한 일 많이 해서 천국 가려고 하는 것은 맞지가 않는 겁니다. Cái việc mà cố gắng làm nhiều việc lành để qua đây mà lên được thiên đàng, điều này không có đúng ạ. 그럼 어떤 사람은 이 교회도 다니고 또 이 종교적인 그런 일들을 많이 해야 되느냐? Có người thì lại nói ạ, nếu vậy thì phải đi hội thánh, nhà thờ hay làm nhiều những cái hoạt động tôn giáo, mang tính tôn giáo thì được lên thiên đàng à? 그것도 방법이 아닙니다. Cái đó cũng không phải là phương pháp đâu ạ. 어떤 사람은 천국 가기 위해서 고기를 안 먹는 분도 계시더라고요. Cũng có vị là không ăn thịt, ăn chay ạ, để lên được thiên đàng ạ. 고기 채식하면 천국 간다고 믿어요. Có người thì tin rằng là ăn chay thì được lên thiên đàng ạ. 그래서 옆에 이제 손녀가 있길래 이 vâng. 손녀는 고기 잘 먹는데 어떻게 되냐고. Và hôm đó thì có cháu ở bên cạnh, cháu gái ở bên cạnh thì mà cháu gái thì rất là thích ăn thịt, và lúc đấy thì thầy có hỏi là thế thì cháu gái không lên được thiên đàng phải làm nào ạ? 대답을 못 하시더라고요. Lúc đấy thì bà không có trả lời được ạ. 그럼 예전에 할머니 고기 드시지 않았냐고. Vậy thì chẳng phải trước đây hồi trẻ bà cũng từng ăn thịt rồi 그럼 mà. 그건 어떻게 해요? Cái đấy thì bà phải giải quyết thế nào đây ạ? 잘못했다고 하면 된대. Bà nói là cái đấy chỉ cần hối lỗi là được. 안 됩니다. Không được đâu ạ. 기준이 없잖아요, 기준이. Cái đấy nó hoàn toàn không có cái tiêu chuẩn gì ở đây đúng không ạ? 정확하게 알지 모르는 거예요. Cái đấy 정확하게. là không biết chính xác à? 뭔가 이렇게 천국에 가려면 정확한 기준을 알고 거기에 부합되는 삶을 살아야 되거든요. Để mà lên được thiên đàng thì phải biết được tiêu chuẩn chính xác và phải phù hợp đúng với cái tiêu chuẩn đó thì mới có thể lên được thiên 자, đàng ạ. 어떤 사람은 율법을 잘 지키면 천국 간다 이렇게 믿는 사람도 있어요. Và cũng có người tin rằng phải gìn giữ luật pháp tốt thì sẽ được lên thiên đàng ạ. 근데 그렇지 않습니다. Nhưng mà không phải vậy đâu ạ. 이 성경에는요 율법 행위에 속한 자들은 저주 아래 있다고 Sách Kinh 말씀하셨어요. Thánh thì đã nói rằng còn những ai nhờ cậy vào công việc của luật pháp thì bị rủa xả. 이 성경에 많은 법이 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nhiều luật pháp, có nhiều luật ạ. 하나님의 법을 다 지키면 천국에 갈 수 있어요. Nếu như mà gìn giữ hết tất cả các luật pháp của Đức Chúa Trời thì có thể lên thiên đàng ạ. 구약 성경에는 613가지의 율법이 있다고 그러고 Ở trong sách Kinh Thánh Cựu Ước thì có 613 luật pháp ạ. 그것을 압축해 놓은 것이 10계명이에요, 10계명. Và thu gọn lại 613 luật pháp này thì thu được về 10 điều răn ạ. 그런데
이 10계명을 지킬 수 있는 사람이 없어요. Tuy nhiên, không có một ai có thể gìn giữ được 10 điều răn à. 온갖 일을 항상 행하지 아니하는 자는 저주 아래 있는 자라. Đáng rủa thay là kẻ không bền trí tuân giữ mọi điều đã chép trong sách luật pháp. 다 지킬 수 있으면 천국에 갈 수 있습니다. Nếu như có thể gìn giữ hết mọi luật pháp của Đức Chúa Trời thì có thể lên thiên đàng à. 근데 우리가 어제 죄에 대해서 배웠잖아요. Tuy nhiên ngày hôm qua chúng ta đã học về tội lỗi rồi đúng không ạ? 사람이 지킬 수가 없는 거예요. Con người không có thể gìn giữ được luật pháp à? 마음까지 심판하시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời là đấng phán xét cả tấm lòng à? 그 기준이 너무 높아요. Nên là tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời rất là cao à? 그래서 이 성경에는 Bởi vậy nên 의인은 없다라고 말씀하시는 겁니다. Bởi vậy nên trong sách Kinh Thánh có nói rằng không có người công chính nào à? 죄를 범치 아니하는 의인은 세상에 아주 없느니라. Chẳng có người công chính nào trên đất luôn làm điều thiện mà không bao giờ phạm tội. 죄가 하나도 없는 사람은 아예 없어요, 이 세상에. Ở trên thế gian này, ở trên đời này không có người nào là hoàn toàn không có tội à? 우리는 신분 자체가 죄인이에요. Bởi vì thân phận của chính chúng ta đã là tội nhân rồi ạ. 악인은 나면서부터 곁길로 나아가 거짓을 말한다고 했습니다. Kinh Thánh đã nói rằng kẻ ác lầm lạc từ trong tử cung mới lọt lòng đã sai phạm dối gian ạ. 어린 아이가 천사 같잖아요. Trẻ nhỏ thì trông giống như là thiên thần đúng không ạ? 죄 없는 것 같잖아요. Trông có vẻ như là không có tội đúng không ạ? 근데 어린 아이 속에도 죄가 있어요. Tuy nhiên ở trong một đứa trẻ nhỏ đó thì cũng có tội lỗi ạ. 어린 아이가 이제 모유를 빨리 안 주면요, 엄마 젖꼭지를 물어버립니다. Nếu như mà không cho trẻ nhỏ uống sữa, ăn sữa nhanh ạ, thì trẻ nhỏ nó có thể cáu và cắn vào mẹ ạ. 동생이 태어나면요, Nếu như mà có em ạ, 동생 미워하고 시기하고 안 배워도 그게 저절로 나오거든요. thì có thể ghét và ganh tị đánh em ạ. Cái đấy không ai dạy nhưng mà tự động trào lên ạ. 그 죄성이 있는 거예요. Vì ở bên trong có cái bản tính tội lỗi ạ. 나면서부터 죄인으로 태어나고 Từ khi sinh ra đã là tội nhân ạ. 평생을 죄를 짓고 사는 겁니다. Và sống cả đời và mắc tội ạ. 그리고 우리가 이미 죄를 많이 지었다라는 것을 우리가 알 수 있어요. Chúng ta có thể biết là chúng ta đã mắc rất nhiều tội rồi ạ. 누구든지 온 율법을 지키다가 그 하나에 거치면 모두 범한 자가 되나니. Vì người nào giữ trọn cả luật pháp mà vi phạm một điều thì cũng bị kẻ như đã phạm tất cả. 예, 이게 11조 이게 10계명인데 10계명. Đây chính là 10 điều gian ạ. 이 10계명을 지켜서 천국에 가려고 하는 거예요. Người ta cố gắng để leo lên thiên đàng bằng cách là giữ 10 điều gian ạ. 예, 몇 개 끊어지면은 지옥으로 떨어집니까? Nếu vậy thì mấy cái mắt xích ở điều gian này rơi thì sẽ bị rơi xuống địa ngục à? 하나만 끊어져도, Chỉ cần một cái mắt xích ở đây nó bị đứt ra thôi à? 하나만 어겨도 Chỉ cần vi phạm một điều thôi à? 심판이라니까요. Thì cũng sẽ bị phán xét à? 아이 그걸 누가 지켜요? Như vậy thì ai mà giữ được? 법은 따질 수 있는 게 아니에요. Không phải là mình có thể tra xét hay là mình đối đầu lại với luật pháp được đâu ạ. 모든 사람은 법 아래에 있기 때문에 Bởi vì tất cả mọi người thì đều ở dưới luật pháp à. 뭐 그 법이 잘못됐다라고 말할 수 있는 사람은 아무도 없어요. Nên là không có ai có thể kiến nghị rằng cái luật pháp đó là sai rồi. 법은 진짜 무서운 거예요. Luật pháp là điều rất đáng sợ à. 얼마 전에 한국 사람이 이 마약을 했습니다. 마약. Không lâu trước đây thì một người Hàn Quốc đã sử dụng ma túy à. 예. 근데 하필이면 또 이제 그때 공안이 들어온 거예요. 그 마약하고 있는 장소에. Nhưng mà đúng cái lúc đấy thì công an ập vào à. 그 길로 바로 감옥에 들어갔습니다. Và ngay cái ngày hôm đó thì người này đã bị tống vào tù à. 예? 한국에 연락도 못 해요. Và thậm chí là không có thể liên lạc về Hàn Quốc à. 뭐 잠깐 외출 나가고 이런 거 없어요. Và cũng không có cái chuyện là được xuất ngoại ra ngoài một chút đâu à. 그냥 사라졌어요. 그냥. Mà là hoàn toàn biến mất tiêu trong ngày hôm đó luôn à. 얼마나 무서운지 몰라요. Đó là điều đáng sợ biết bao à. 그러니까 법을 어긴다는 거는 정말 무서운 거예요. Cái việc mà vi phạm luật nó là điều rất đáng sợ à. 하나님의 법은요 사람의 법보다 훨씬 무섭습니다. Và luật pháp của Đức Chúa Trời còn đáng sợ hơn luật pháp của con người rất nhiều à. 진짜 지옥이 있고 지옥에 간다고 하면은 진짜 그게 사실인 거예요. Nếu như mà có địa ngục à, thì cái việc mà mình phải đi xuống địa ngục đó là sự thật à. 자 여기 율법을 주신 이유가 있죠. Có lý do mà Đức Chúa Trời ban cho luật pháp à. 그러므로 율법의 행위로 그의 앞에 의롭다 하심을 얻을 육체가 없나니 율법으로는 죄를 깨달음이니라. Vì chẳng có một người nào bởi việc làm theo luật pháp mà được kể là công chính trước mặt Ngài, vì nhờ luật pháp người ta nhận biết tội lỗi. 율법은요 지킬 수가 없는 거예요. 너무 기준이 높아서. Luật pháp mình không có thể gìn giữ được bởi vì tiêu chuẩn quá cao à. 율법을 주신 이유가 뭡니까? Lý do mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta luật pháp là gì à? 한번 지켜보라는 거예요.
Đó là để cho chúng ta hãy thử gìn giữ mà xem. 지켜보면은 못 지킨다는 걸 알게 돼요. Nếu như mà thử gìn giữ luật pháp thì sẽ biết ngay là mình không có thể gìn giữ được ạ. 그래서 율법은 거울과 같은 겁니다. Vì thế nên luật pháp giống như là tấm gương ạ. 하나님의 말씀을 배우면 배울수록 Mình càng học lời của Đức Chúa Trời bao nhiêu ạ, 내가 죄인이구나. mình càng nhận biết được rằng 네, mình là tội nhân ạ. 죄가 너무 많이 있구나. Và mình có rất là nhiều tội. 그걸 알게 돼요. Mình sẽ biết điều đó ạ. 내가 생각지도 못한 것들, 그런 것들이 많이 올라오게 됩니다. Và nhiều cái mà mình trước giờ chưa nghĩ đến ạ, nó sẽ trào dâng lên và mình nhận biết được ạ. 기도해도 이 죄를 없앨 수가 없는 겁니다. Và cho dù có cầu nguyện thì tội lỗi cũng không biến mất đâu ạ. 천주교에서는요, 자기 죄를 고백하고 죄를 없애는 그런 의식이 있습니다. Ở bên Thiên Chúa giáo thì có cái nghi thức là sẽ xưng tội của mình ra và sẽ được tha tội ạ. 그런데 우리가 지은 죄를요 다 기억할 수도 없어요. Tuy nhiên chúng ta thì không có thể nhớ hết tất cả các tội mà chúng ta đã mắc ạ. 성경은 우리의 죄가 머리털보다 많다고 했습니다. Kinh Thánh đã nói là tội của chúng ta nhiều hơn tóc ở trên đầu của chúng ta. 머리털 셀 수 있는 사람 있어요? Có ai ở đây là đếm được tóc của mình không ạ? 없잖아요. Không, đúng ạ. 너무 많은 거예요. Bởi vì rất nhiều ạ. 악을 짓기를 물마심같이 하는 가증하고 부패한 사람이겠느냐? Ở đây có nói rằng huống chi một kẻ xấu xa đồi bại phạm tội ác như uống nước lá. 네. 오늘 물 몇 잔 드셨어요? Ngày hôm nay mọi người đã uống mấy cốc nước à? 몇 미리 드셨습니까? Mình đã uống bao nhiêu ml nước à? 몰라요. Không biết đúng không ạ? 수시로 물을 먹는데 Mình uống rất nhiều ạ. 그만큼 죄를 많이 짓는다는 거예요. Tức là tội lỗi của chúng ta mắc nhiều đến mức như vậy ạ. 기억이 나야 고백을 할 수 있죠. Mình phải nhớ hết tội lỗi mà mình đã mắc thì mình mới xưng tội được đúng không ạ? 그래야 기도할 수 Phải 있잖아요. thế thì mình mới cầu nguyện được ạ. 근데 사람은 다 그것을 기억할 수도 Nhưng mà 없어요. con người không thể ghi nhớ hết tất cả những cái đó ạ. 그래 이런 방법으로는 이 자기 죄를 사할 수가 없는 겁니다. Bởi vậy nên dùng những hình thức như thế này không có thể nào mà tha tội, xóa tội cho mình được ạ. 제자들이 듣고 심히 놀라 가로되 그런즉 누가 구원을 얻을 수 있으리까? Các môn đồ nghe điều này thì vô cùng kinh ngạc và nói rằng vậy thì ai có thể được cứu? 예, 제자들이 깜짝 놀랐습니다. Các môn đồ đã rất kinh ngạc ạ. 그럼 어떻게 누가 죄 사함을 받고 천국 가냐 이거예요. Tức là thế thì rốt cuộc ai mới có thể được tha tội và lên thiên đàng đây ạ? 그래서 구원이란 게 필요한 거예요. 구원. Bởi vậy nên chúng ta mới cần sự cứu rỗi ạ. 구원이라는 것은 내 힘으로 하는 게 아니에요. Sự cứu rỗi, sự cứu vớt ở đây là không phải là bằng sức của mình mà mình đạt được điều đó đâu ạ. 사람으로는 할 수 없으되 하나님으로서는 다 할 수 있느니라. Kinh Thánh Chúa đã nói rõ ạ, loài người không thể làm được điều này nhưng Đức Chúa Trời làm được mọi sự. 예, 사람은 할 수가 없는 구원은 Sự cứu rỗi là con người không có thể tự làm được ạ. 자 여기 구원이라는 게 뭐냐면요. Sự cứu rỗi là như thế nào ạ? 여기 물에 빠진 사람이 있습니다. Ở đây có người bị rơi xuống nước ạ. 예, 수영을 못해요. Và người này thì lại không biết bơi ạ. 그냥 두면 죽는 거예요. Nếu như mà cứ để như vậy thì người này sẽ chết ạ. 그래서 이 도와주는 사람이 있어요. Vì thế nên lúc này có một người nhảy xuống và cứu người này ạ. 건져주는 거예요. Và cứu vớt người này ạ. 이렇게 건짐을 받았을 때 구원받았다고 하는 겁니다. Khi mà người này được cứu vớt và sống lại thì cái việc này được gọi là được cứu vớt, được cứu rỗi ạ. 물에서 건짐받은 물에서 구원받은 것이고 Được cứu vớt, được cứu rỗi khỏi nước thì được gọi là được cứu rỗi khỏi nước ạ. 불에서 건짐받으면 불에서 구원받은 겁니다. Được cứu khỏi lửa thì được gọi là được cứu rỗi, cứu vớt khỏi lửa ạ. 자, 우리는 죄에서 구원을 받아야 되는 거예요. Chúng ta cũng cần phải nhận được sự cứu vớt khỏi tội lỗi ạ. 자기 죄를 스스로 벗을 사람은 아무도 없어요. Không có ai có thể tự lột bỏ được tội lỗi của mình ạ. 그래서 죄 사함이 필요한 건데요. Bởi vậy nên mới cần sự tha tội ạ. 죄 사함을 받기 위해서는요. 간절한 마음 필요합니다. Để nhận được sự tha tội thì cần phải có tấm lòng thực sự khao khát ạ. 하나님이 해 주시는 거기 때문에 Vì điều này là Đức Chúa Trời làm cho ạ. 하나님 앞에 정말 죄 사함 받을 그런 마음이 있어야 돼요. Nên là phải có tấm lòng thực sự khao khát là muốn nhận được sự tha tội trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 자, 여기 레위기에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh Lê Vi Ký ạ. 이 문둥병을 진단하는 그런 방법이 있습니다. Ở trong đó có cái phương pháp chuẩn đoán bệnh phong hủi ạ. 여기 이제 이 사람이 생긴 게 문둥병이에요, 문둥병. Cái mà nảy sinh ở trên người này đó chính là phong hủi ạ. 그래서 어떤 문둥병이 발견이 되면은 Khi mà phát hiện có phong hủi ạ, 이 사람은 부정하다 진단을 받게 되고 격리가 됩니다. thì người này sẽ nhận được chuẩn đoán là bị bệnh phong hủi và sẽ cho đi cách ly ạ. 그런데 이 오른쪽 사람 보면요. Tuy nhiên người ở bên phải ạ, 전신에 다 퍼졌어요. người này bị lan ra toàn cơ thể rồi ạ. 근데 여기 제사장이 판결을 하기를 Tuy nhiên sự chuẩn đoán của các thầy tế lễ đó là
머리부터 발끝까지 퍼졌으니까 더 부정한 거, 완전 부정한 거잖아요. Cái việc mà lan ra khắp cơ thể từ đầu đến chân tức là hoàn toàn là ô uế, rất là ô uế đúng không ạ? 그런데 그 환자를 정하다 할지니 Nhưng mà các thầy tế lễ thì lại phán rằng người bệnh này là thanh sạch à? 왜 정하다 할까요? Tại vì sao lại nói người này là thanh sạch à? 이거는 문둥병을 진단하는 방법이에요. Đây là cái cách để chuẩn đoán người bị bệnh phong hủi ạ. 문둥병은 이제 이렇게 전신에 퍼지지 않는답니다. 처음부터. Bệnh phong hủi ạ, ngay từ ban đầu nó không có bị lan ra toàn cơ thể luôn ạ. 그래 이건 문둥병이 아닌 거예요. Vì thế nên cái bệnh này không phải, người này không phải là bị bệnh phong hủi ạ. 그런데 이 문둥병이라는 거는 죄를 상징하는 병이거든요. Nhưng bệnh phong hủi là bệnh tượng trưng cho tội lỗi ạ. 성경에서 문둥병은 죄를 의미하는 병이에요. Ở trong sách Kinh Thánh thì bệnh phong hủi tượng trưng cho tội lỗi ạ. 이 내용이 주는 교훈이 있습니다. Có bài học nhận được từ nội dung này ạ. 죄를 완전히 깨달았을 때 그 사람은 정해질 수 있다는 거예요. Tức là khi mà bản thân mình nhận biết mình hoàn toàn là tội nhân, mình hoàn toàn có tội ạ, thì mới có thể có cơ hội được cứu rỗi, được thanh sạch ạ. 성경에서 죄인이라는 말은 지옥 갈 사람이란 뜻이에요. Từ tội nhân ạ, ở trong Kinh Thánh là chỉ về người phải đi xuống địa ngục ạ. 근데 이 사람은 자기 죄를 조금 깨달았잖아요. Người này thì nhận biết được có chút tội lỗi của mình thôi ạ. 내가 죄에 있다는 건 알아요. Tôi biết là tôi có tội, 근데 설마 지옥 가겠어? nhưng mà bởi cái tội này chắc gì phải đi xuống địa ngục á. 내가 뭐 큰 죄 짓지도 않았는데. Mà tôi đâu có mắc cái tội gì lớn đâu. 그렇게 생각하는 사람 Có 많다니까요. nhiều người suy nghĩ như vậy ạ. 그러니까 심각하지가 않아요. Vì thế nên không có xem vấn đề này là nghiêm trọng ạ. 죄가 있다라고 알긴 아는데 지옥 간다라고는 또 생각을 안 해요. Mặc dù biết là mình có tội nhưng mà không nghĩ là phải đi xuống địa ngục ạ. 그러니까 구원받기를 간절히 원하지 않아요. Vì vậy nên không khao khát muốn nhận được sự cứu rỗi ạ. 어떤 사람이 구원받냐면요. Người nào là người có thể nhận được sự cứu rỗi đây ạ? 전신에 퍼진 사람. Là người bị lan ra toàn cơ thể. 내가 완전히 죄인이구나. Là người mà nhận biết rằng mình hoàn toàn là tội nhân ạ. 그러니까 내가 어떤 노력으로 해서 천국에 갈 수도 없고요. Và không phải là bằng cái sự nỗ lực nào đó của mình mà có thể lên được thiên đàng. 내가 지금 죽으면 지옥에 간다. Và biết được rằng bây giờ mà mình chết là mình sẽ phải đi xuống địa ngục. 그렇게 깨달은 사람. Người mà nhận biết được thân phận của bản thân mình, số phận của bản thân mình như vậy. 그 사람이 구원받을 준비가 된 거예요. Người đó là người đã chuẩn bị giờ trong trạng thái có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 자, 이 사람 보세요. Mọi người nhìn người này ạ. 물에 빠졌어요. Người này đã bị rơi xuống nước ạ. 이 표정에서 간절한 그런 마음이 보이지 않습니까? Chẳng phải là nhìn trên khuôn mặt người này thôi cũng thấy được cái sự rất khao khát. 살려달라고 외치고 있어요. Người này đang hét lên là cứu người này ạ. 만약 이 사람이 자기 힘으로 나올 수 있다면은 Nếu như người này có thể tự ra khỏi nước bằng sức của mình ạ, 이렇게 부르짖지 않을 겁니다. thì người này sẽ không có kêu cứu như vậy đâu ạ. 근데 우리도 이것을 잘 생각해 봐야 돼요. Nhưng chúng ta cũng cần phải suy nghĩ kỹ điều này ạ. 내가 정말 내 힘으로 이 지옥 갈 운명에서 벗어날 수 있느냐? Thực sự là mình có thể thoát ra khỏi địa ngục bằng sức của mình hay không ạ? 예. 이게 죄인의 태도거든요. Đây là thái độ của tội nhân ạ. 정말 불쌍히 여겨달라는 기도가 돼야 됩니다. Phải có một cái tấm lòng, thái độ là cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời xin cứu vớt mình ạ. 재판장에 서는 죄인들이요. Những tội nhân đứng trước quan tòa 이 반성하는 태도가 굉장히 중요하거든요. thì cái thái độ mà kiểm điểm, ăn năn thì rất là quan trọng ạ. 그러면 형량을 줄여줘요. Nếu vậy thì thẩm phán có thể giảm thiểu cái án phạt ạ. 예. 되게 중요한 겁니다. Cái này là cái rất quan trọng ạ. 정말 간절하게 하나님께 부르짖는 그 사람이 구원받을 수 있어요. Người mà cầu nguyện, cầu xin Đức Chúa Trời một cách khao khát thì có thể nhận được sự cứu rỗi 지금 ạ. 졸면은 절대 구원받을 수 없어요. Bây giờ mà buồn ngủ thì tuyệt đối không có thể nhận được sự cứu 조시면 rỗi đâu 안 ạ. 돼요. Nên là mình không được buồn ngủ ạ. 이건 절대로 지옥 가는 거예요. 정말로. Nếu vậy thì là tuyệt đối mình sẽ đi xuống địa ngục đây ạ. 자, 예수님은 구원이라는 뜻을 갖고 있습니다. Tên của Đức Chúa Giêsu có nghĩa là sự cứu rỗi ạ. 예수님이 왜 오셨냐? 저희 죄에서 자기 백성을 저희 죄에서 구원할 자이심이라. Tại vì sao Đức Chúa Giêsu lại đến trên đất này ạ? Ở đây có nói là con trai ấy sẽ cứu dân mình ra khỏi tội ạ. 예수님이요. 우리를 구원하기 위해서 오신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này để cứu vớt chúng ta. 이 죄라는 것은요. 아까 이제 재판장에서 이렇게 용서해달라고 비는 사람들이 있습니다. Giống như nãy chúng ta đã xem ở đây là có những tội nhân đứng trước quan tòa thì cầu xin tha tội cho mình ạ. 봐달라고 용서해달라고 해서 죄값을 다 없애주는 건 아니죠. Không phải là những người này cầu xin là tha cho mình
hãy tha tội cho mình, cầu xin như vậy là tội sẽ được tha đâu, đúng không ạ? 죄라는 것은 반드시 대가를 치러야지 없어져요. Bởi vì tội thì nhất định là phải trả giá thì tội nó mới được sòng phẳng xóa ạ. 그냥 없어질 수는 없습니다. Chứ không phải là cứ thế mà tội lỗi được xóa mất 근데 đâu ạ. 성경에서 죄의 삭은 사망이라고 했거든요. Và trong Kinh Thánh thì đã có nói rằng vì tiền công của tội lỗi là sự chết ạ. 예. 죄는 반드시 죽어야 되는 거예요. Tức là đã có tội lỗi thì nhất định phải chết ạ. 예. 성경에서 생명으로 생명을 갚을 수 있다고 했습니다. Sách Kinh Thánh thì có nói rằng có thể lấy mạng đền mạng ạ. 예. 이것을 대신 죽는다 이런 표현을 할 수 있죠. Đây là cách biểu hiện, có thể biểu hiện rằng đó là việc là có thể chết thay ạ. 예. 그가 우리 죄를 없이 하려고 나타나신 바 된 것을 너희가 안 하니 그에게는 죄가 없느니라. Nhưng anh em biết rằng Ngài đã hiện ra để cất tội lỗi đi, trong Ngài không có tội lỗi nào cả. 예수님이 죄를 없이 하시기 위해서 이 땅에 오셨는데 Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này để xóa bỏ tội lỗi ạ. 그냥 말로 없애주시는 게 아니에요. Không phải là Chúa chỉ dùng lời nói không để xóa tội đâu ạ. 대가를 치러주신 거예요. Mà Ngài đã trả giá thay cho chúng ta. 그래서 마태복음 20장에 보면 Bởi vậy nên trong sách Ma-thi-ơ đoạn 20 câu 28 ạ. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니라 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이니라. Ngay cả con người đã đến không phải để được người ta phục vụ mình, nhưng để phục vụ người ta và phó mạng sống mình làm giá chuộc cho nhiều người. 대속물로 자기 목숨을 주러 오셨다 이거예요. Chúa đã đến để trao mạng sống của mình làm giá chuộc cho nhiều người ạ. 쉽게 이야기하면 대신 죽으러 왔다 이 말입니다. Nói một cách dễ hiểu thì Chúa đã đến trên đất này để chết thay ạ. 자 여기 중국에 쌍둥이 형제가 있었어요. Ở bên Trung Quốc đã có một cặp anh em song sinh như thế này ạ. 자, 이 형은 이 하나님을 믿고 아주 착하게 성실하게 사는 사람이었고요. Người anh là người tin Đức Chúa Trời và sống rất siêng năng và hiền lành ạ. 동생은 하나님을 몰랐어요. Nhưng mà người em thì không biết đến Đức Chúa Trời ạ. 그리고 자기 마음대로 그렇게 세상을 살아갔는데 Và sống một cách rất phóng đãng ở trên thế gian ạ. 이 동생이 아주 질이 나쁜 그런 친구들하고 어울리다가 Và trong lúc mà người em đi chơi với những bọn bạn xấu ạ, 이 싸움이 났습니다. đã xảy ra một cuộc đánh nhau ạ. 그래서 사람을 죽이게 된 거예요. Và thành ra là người em này đã không may giết chết người ạ. 자기도 너무 놀랐습니다. Bản thân người em cũng rất là sợ ạ. 옷에는 많은 피가 묻었어요. Rất là ngạc nhiên bởi vì và lúc đấy áo thì dính đầy máu ạ. 너무 무서워서 Và lúc này vì sợ quá 집으로 갔습니다. nên là đã chạy vội về nhà ạ. 형을 만났죠. Và gặp anh trai ạ. 형 나 좀 도와줘. Anh ơi, anh giúp em với. 내가 사람을 죽였어. Em không may giết người rồi ạ. 형이 듣고 깜짝 놀랐습니다. Và anh trai nghe điều đó xong cũng rất ngạc nhiên ạ. 그래서 얼른 이 옷을 바꿔 입었어요, 동생하고. Và rồi người anh ngay lập tức thay áo với lại đổi áo với lại người em ạ. 쌍둥이입니다, 쌍둥이. Và đây là cặp song sinh ạ. 그리고 이제 그 경찰들이 들이닥쳐가지고 Sau đó là cảnh sát chạy tới nơi ạ. 형을 잡아간 거예요. Và người ta đã bắt người anh đi ạ. 피 묻은 옷을 입고 있으니까 Vì là người anh đang mặc cái áo dính máu ạ. 형을 잡아갔습니다. Nên là cảnh sát thì đã bắt người anh đi ạ. 중국의 법은 아주 무섭잖아요. Và luật pháp ở bên Trung Quốc thì rất đáng sợ đúng không ạ? 사람을 죽였으니까요, 사형 판결을 받았습니다. Vì đã giết người nên là người này đã bị phán quyết là tử hình ạ. 그리고 형이 사형을 받아서 죽었어요. Sau đó là vì án tử hình này mà người anh đã chết ạ. 이 동생이 여러 날 괴로움 속에서 이 집에서 숨어 지냈습니다. Người em đã trốn ở trong nhà trong nhiều ngày vì sợ hãi ạ. 근데 도저히 양심의 가책이 너무 심해가지고 Nhưng mà bởi vì lương tâm cắn rứt quá nhiều ạ, 이제 경찰서에 자수하러 갔습니다. nên là đã quyết định đến sở cảnh sát và tự thú ạ. 그리고 이제 감옥에 있는데 Và bị nhốt ở trong tù ạ. 재판이 열리고 Lúc đó thì đã mở ra một vụ sơ thẩm ạ. 판결이 이렇게 났습니다. Và cuối cùng là phán quyết của quan tòa là như thế này ạ. 판결이 무죄. Đó là vô tội ạ. Người này vô tội. 왜 그럴까요? Tại vì sao ạ? 사람을 죽인 살인자는 동생인데 Rõ là người giết người ở đây là người em ạ. 형이 대신 죽었잖아요. Nhưng mà anh đã chết thay rồi ạ. 그래서 이 사건이 종결이 돼 버린 거예요. Vì thế nên là vụ án này đã được khép lại ạ. 이거를 일사부재리의 원칙이라고 합니다. Đây được gọi là nguyên tắc không kiện được một vụ hai lần ạ. 실제 이런 법이 있거든요. Đây là luật thực tế đấy ạ. 한 사건이 범인이 잡히고 뭔가 처리가 되고 끝나면 다시 재판하지 않습니다. Tức là trong một vụ án ạ, nếu như mà người ta bắt được một tội phạm và người ta đã thi hành án và xử xong rồi thì người ta sẽ không được phép xử lại nữa ạ. 그래서 이 동생이 살았어요. Bởi vậy nên người em đã được sống ạ.
네가 사람을 죽였지만 형이 너 대신 죽었으니 Mặc dù anh đã phạm tội nhưng mà anh của anh đã chịu tội thay. 이제 네가 형의 몫까지 열심히 살거라. Nên là bây giờ anh hãy sống thay phần đời của anh trai mình thật chăm chỉ. 예수님이 그렇다 이 말이에요. Đức Chúa Giêsu là như vậy đấy ạ. 예수님도 이 땅에 오셔서 우리 대신 죽으신 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này và chết thay cho chúng ta. 같이 읽어볼까요? Chúng ta cùng đọc câu kinh thánh ở đây ạ. 믿보다 모든 사람이 받을 만한 이 말이요 그리스도 예수께서 죄인을 구원하시려고 세상에 임하셨다 하였도다. 죄인 중에 내가 괴순이라. 예수님이 죄인을 구원하시기 위해서 이 땅에 오셨는데 Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này để cứu vớt tội nhân ạ. 예, 죄인을 구원하시려면요 죽어야 돼요. Để có thể cứu vớt tội nhân thì phải chết ạ. 죄의 삭은 사망이기 때문에 Vì tiền công của tội lỗi là sự chết ạ. 대속물로 오신 겁니다. Ngài đã đến để làm tế lễ sinh tế chuộc tội thay ạ. 그래서 예수님이 십자가에 달리신 거예요. Vì thế nên Đức Chúa Giêsu mới bị treo ở trên thập tự giá. 이 십자가에 달리는 죄수는요 Tội nhân mà bị treo ở trên thập tự giá ạ, 120대의 채찍을 때립니다. sẽ bị đánh trước 120 roi ạ. 예, 내일 죽을 사람이니까요 사정 없이 때립니다. Vì là đằng nào người này ngày mai cũng phải chết nên người ta đánh không nương tay ạ. 이 채찍이에요. Và trên những cái roi ạ, 동물의 뼈 조각 그런 것들이 붙어져 있고 bị treo ở trên đó có treo những cái xương sắc nhọn của động vật ạ. 이 채찍에 맞으면 살가죽이 착착 찢어집니다. Và khi mà bị đánh bởi những cái roi này thì da thịt sẽ bị xé rách ra. 여기 보시죠. Mọi người nhìn này. Vào thời La Mã bấy giờ, trước khi thi hành bất kỳ bản án nào, người ta đều trói phạm nhân vào cột và đánh đòn, tức là đánh roi lên lưng họ. Chiếc roi sử dụng trong lúc này được làm bằng dây da, có gắn những quả cầu nhỏ, bằng chì hoặc những mảnh xương sắc nhọn của động vật. Khi quất roi với động tác vung tròn từ trên không xuống người, lực gia tốc tạo ra nỗi đau vượt xa so với việc bị đánh bằng gậy thông thường. Khi bị quật roi vào, ban đầu thường thì da sẽ bị rách và bị bầm tím. Nhưng nếu bị đánh liên tục, các mô dưới da sẽ bị rách và các mạch máu trong cơ bắp sẽ bị vỡ, khiến máu bị tụ lại khắp cơ thể. Máu liên tục chảy ra từ phần da bị xé toạc, dẫn đến tình trạng thiếu máu. Bởi những cú roi không ngừng đã khiến da và lưng của Đức Chúa Giêsu rách ra. Lưng Ngài bị đánh đến mức da thịt gần như bị xé nát, để lộ cả xương. 온몸이 다 찢어졌고 Toàn thân của Đức Chúa Giêsu đã bị xé rách ạ. 또 이 찢어진 그 예수님의 몸에 홍포를 빨간색 천을 이렇게 둘렀습니다. Và sau đó quân lính đã dùng một mảnh vải màu đỏ để đắp lên cơ thể đang bị rách ra của Đức Chúa Giêsu ạ. 상처에서는요 진물이 나와서 이 그 천이 몸에 달라붙습니다. Bởi vì trên cơ thể khi có vết thương thì nó sẽ chảy dịch ra, và khi mà đậy cái vải lên thì nó sẽ dính vào cơ thể ạ. 그리고 그것을 다시 벗겼거든요. Và sau đó thì quân lính lại lột cái vải đó ra. 엄청난 고통이 있는 거예요. Đức Chúa Giêsu đã phải chịu cái cơn đau lớn rất là lớn ạ. 머리에는 가시 면류관을 씌웠습니다. Đầu Ngài đã bị đội mão gai ạ. 유대인의 왕이니까 Vì Đức Chúa Giêsu được gọi là vua của dân Do Thái ạ. 이런 가시가 무섭잖아요. Những cái gai này rất là sợ đúng không ạ? 예수님의 머리에 씌웠습니다. Đức Chúa nó đã được đội trên đầu Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님의 온 얼굴이 피투성이가 됐어요. Toàn bộ khuôn mặt của Đức Chúa Giêsu thì đẫm máu ạ. 그리고 예수님의 얼굴에 침을 뱉었다고 했습니다. Và thậm chí là có câu còn nói rằng quân lính đã nhổ nước bọt lên mặt Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 말씀하시기를 말 한마디면 수만 명의 천사가 내려온다. 그렇게 말씀하셨거든요. Ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng chỉ một lời nói của Đức Chúa Giêsu có thể khiến cho hàng trăm nghìn thiên sứ ở trên trời xuống ạ. 그러니까 예수님이 능력이 없어서 십자가에 달리신 게 아니에요. Bởi vậy nên không phải vì Đức Chúa Giêsu không có quyền năng hay không có năng lực nên mới bị đóng đinh trên thập tự giá đâu ạ. 우리를 살리기 위해서 십자가 달리신 겁니다. Ngài chịu đóng đinh trên thập tự giá để cứu vớt chúng ta. 빌라도 법정에서 예수님과 바라바가 서 있습니다. Ở tại phiên tòa của Phi-lát thì Đức Chúa Giêsu với một tù nhân tên là Ba-ra-ba đã đứng trước mặt ạ. 예수님을 죽이고 바라바를 풀어줬어요. Cuối cùng thì họ đã giết Đức Chúa Giêsu và thả Ba-ra-ba ra.
이 바라바는 우리와 같은 겁니다. Ba-ra-ba giống như chúng ta đây ạ. 나 대신 예수님 죽은 거예요. Đức Chúa Giêsu đã chết thay chúng ta, 그죠? đã chết thay mình, đúng không ạ? 예수님은 이 십자가를 들고 골고다 언덕에 가셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã vác thập tự giá và đi lên đồi Gô-gô-tha. 이 십자가는요 한 30kg 이상 되는 아주 무거운 거예요. Thập tự giá là một cái rất là nặng ạ. 예수님은 3번이나 넘어지셨습니다. Và trên quãng đường vác thập tự giá, Đức Chúa Giêsu đã vấp ngã những 3 lần ạ. 테스트를 한번 해봤거든요. Người ta đã làm thử bài kiểm tra. 이런 무거운 나무를 들고 가다 넘어지면 어떻게 되냐. Nếu như đang vác một khúc gỗ nặng như thế này mà bị ngã thì sẽ ra sao? 이 갈비뼈나 이 머리뼈가 부러질 수 있다라는 거예요. Người ta nói rằng có thể khiến cho xương sườn hoặc là hộp sọ của não bị đứt à, bị gãy à. 예수를 끌고 골고다라는 곳에 이르러 때가 제3시가 되어 십자가에 못 박으니라. Họ đem Đức Chúa Giêsu đến một nơi gọi là Gô-gô-tha, nghĩa là đội sọ. Lúc họ đóng đinh Ngài vào khoảng 9 giờ sáng. 예, 지금 그 골고다가 발견이 됐습니다. Bây giờ người ta đã tìm ra đồi Gô-gô-tha. 여기 해골 보이셔요? Mọi người nhìn thấy cái đầu nâu ở đây không ạ? Cái hộp sọ. 해골이죠. Đây là hộp sọ đúng không ạ? 100년 전에 200년 전에 발견이 돼서 100년 200 전에 năm trước 발견이 돼서 họ đã phát hiện ra khu vực này à? 지금 오른쪽은 이제 최근의 사진이고요. Cái ảnh ở bên phải là cái ảnh chụp gần đây nhất à? 이 위에 이 골고다 언덕 위에 십자가가 선 겁니다. Và Đức Chúa Giêsu đã bị treo ở trên thập tự giá ở trên đồi này à? 예수님의 손에 못을 받고 Tay của Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh à? 예, 오전 9시에 매달아서 오후 3시까지 Ngài đã bị treo ở trên thập tự giá từ 9 giờ sáng đến 3 giờ chiều à? 예, 십자가에 달려 있었습니다. Ngài đã bị treo trên thập tự giá à? 이 십자가에 달려도 사람이 바로 안 죽어요. Khi mà treo trên thập tự giá thì cái người bị treo sẽ không chết luôn à? 십자가에는 이 피가 흘러내리긴 하지만은 Mặc dù bị treo trên thập tự giá thì máu sẽ chảy xuống à? 예, 바로 죽는 게 아닙니다. Nhưng mà không phải là sẽ chết luôn à? 그래서 어떤 사람은 며칠 동안 십자가에 달려 있는 사람도 있었다고 Nên là 그래요. cũng thấy bảo là cũng có những người bị treo trên thập tự giá mấy ngày liên tiếp à? 이 십자가에 달리면은 숨을 못 쉽니다. Khi mà bị treo trên thập tự giá thì không có thở được à? 예, 몸이 축 늘어지고요. Cơ thể thì bị kéo xuống à? 예, Nặng 이 nề à? 숨을 쉬려면요 온 몸을 끌어올려야 돼요. Và để thở được thì phải đổ dồn cơ thể kéo mình lên thì mới thở được ạ. 못 박힌 발에 힘을 줘야 되고. Nếu vậy thì sẽ phải dồn lực vào đôi bàn chân đang bị đóng đinh ạ. 그러면서 온 몸의 신경이 자극이 되고 Và lúc này sẽ khiến cho dây thần kinh ở trên toàn cơ thể sẽ bị tác động ạ. 말할 수 없는 고통이 느껴지는 겁니다. Và sẽ khiến cho người bị đóng đinh đau đớn đến mức 그래서 không có thể nói được ạ. 이 십자가는요 không tả được 사람을 ạ. 1000번 이상 죽이는 효과가 있다고 그래요. Người ta có nói rằng cái hình thức đóng đinh ở trên thập tự giá nó ngang như việc giết người ta cả 1000 lần ạ. 이 결국에는 질식해서 죽는 거예요. 십자가는. Thập tự giá là cái hình phạt khiến cho cuối cùng là cái người đấy chết vì cái việc là không thở được ạ. 도저히 힘이 다 빠져가지고 도저히 몸을 끌어올릴 수 없고 숨을 못 쉴 때 그렇게 죽는 겁니다. Tức là hình phạt thập tự giá khiến cho người đó đau đớn, mất sức đến mức độ không có lúc nào mà không có thể kéo cơ thể lên để thở nữa thì chết ngạt à. 왜 예수님이 죄 없으신 분이 십자가에 달렸을까요? Tại vì sao Đức Chúa Giêsu đấng không có tội lỗi lại bị đóng đinh và chết trên thập tự giá à? 예수님은 십자가에 못 박히시면서도 Kể cả trong lúc Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự 사람들을 giá, 위해서 기도했습니다. Ngài cũng đã cầu nguyện vì con người à. 아버지여 저희를 사하여 주옵소서. Lạy Cha, xin tha cho họ, 자기 하는 것을 알지 못함이니이다. vì họ không biết mình làm điều gì. 예수님이 왜 돌아가시는지 Tại vì sao Đức Chúa Giêsu lại qua đời à? 우리 죄 때문에 그런 겁니다. Ngài chết vì tội lỗi của chúng ta. 예수님은 죄가 하나도 없으셨어요. Đức Chúa Giêsu không có một tội lỗi nào à? 3년 반이나 제자들과 동고동락했습니다. Đức Chúa Giêsu đã cùng đồng hành với các môn đồ trong 3 năm rưỡi à? 먹고 자고 같이 한 거예요. Cùng ăn uống ngủ nghỉ với môn đồ à? 제자들은 예수님의 모든 삶을 아주 가까이서 자세히 봤습니다. Các môn đồ đã nhìn thấy đời sống của Đức Chúa Giêsu ở rất gần và rất cụ thể à? 만약에 예수님이 부정한 것이 있거나 부족한 것이 있다면은 Nếu như Đức Chúa Giêsu có điều gì thiếu sót hay là cái điều gì chưa tốt à? 제자들이 분명히 얘기했을 겁니다. Thì chắc chắn là các môn đồ đã nói à? 근데 그런 게 완전히 없는 거예요. Nhưng Đức Chúa Giêsu hoàn toàn không có những điều đấy à? 죄가 없는 거예요. Ngài không có tội lỗi à? 빌라도가 예수님을 재판할 때 Khi mà Phi-lát và
phán xét Đức Chúa Giêsu à? 예수님 죄가 없다라고 판결했습니다. Và Phi-lát đã đưa ra cái phán quyết đó là Đức Chúa Giêsu không có tội à? 아무나 십자가에 달려서 죽이지 않거든요. Bởi vì họ không có đóng đinh bất cứ ai ở trên thập tự giá được ạ. 십자가에 죽일 만한 죄가 나와야 죽이죠. Phải có tội đáng để bị đóng đinh trên thập tự giá thì mới giết, đúng không ạ? 그런데 예수님은 철저하게 조사를 했는데 예수님 죄가 없었어요. Phi-lát thì đã điều tra kỹ lưỡng Đức Chúa Giêsu và thấy Đức Chúa Giêsu không có tội à? 우리가 머리와 손으로, 마음으로, 발로 지은 죄 때문에 예수님 못 박힌 겁니다. Vì tội lỗi mà chúng ta đã mắc bằng tấm lòng, bằng suy nghĩ, bằng tay, bằng chân mà Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh trên thập tự giá. 그리고 실제로 이 십자가는요, 옷을 다 벗게 돼 있어요. Và trên thực tế lúc bị đóng đinh trên thập tự giá thì đã bị lột hết đồ ạ. 이건 영화라서 최소한의 옷을 이렇게 입고 있는 겁니다. Vì cái này là phim người ta làm lại ạ, nên là ít nhất là cho người này mặc khố ạ. 이 성인이 많은 사람들 앞에서 옷을 벗으면 너무나 수치스럽습니다. Việc mà một người lớn phải cởi trần truồng trước mặt mọi người đó là điều rất xấu hổ ạ. 사회적 신분이 높으면 높을수록 더욱 부끄럽습니다. Người càng có địa vị xã hội cao thì càng thấy xấu hổ. 어떤 수치는요, 정말 죽을 만큼 부끄러운 것도 있거든요. Cũng có những cái sự xấu hổ còn khiến cho người ta phải bỏ mạng à. 그런데 왜 예수님은 이런 수치를 당하셨을까요? Tuy nhiên tại sao Đức Chúa Giêsu lại phải chịu sự xấu hổ này à? 우리 때문에 그런 겁니다. Ngài chịu như vậy vì chúng ta à? 나 때문에 그런 겁니다. Vì mình à? 우리가 하나님 앞에 가면요, Khi chúng ta đi đến với Đức Chúa Trời à? 심판을 받게 됩니다. Chúng ta sẽ bị phán xét à? 거기서는 우리의 모든 죄가 다 드러나게 될 거예요. Và ở tại trước tòa án phán xét của Đức Chúa Trời thì mọi tội lỗi của chúng ta sẽ bị bày tỏ, sẽ bị lộ ra. 각 사람이 자기 입으로 자기 죄를 고한다고 했습니다. Và Kinh Thánh đã nói rằng lúc đó mọi người, tất cả mọi người sẽ đều phải khai trình về tội lỗi của mình bằng chính miệng của mình à? 그때는 자기 죄를 숨길 수가 없어요. Lúc đó thì mình không có thể giấu tội lỗi của mình à? 그날은 부끄러움의 날이에요. Ngày đó là ngày xấu hổ à? 그래서 예수님이 대신 수치 받으신 겁니다. Bởi thế nên Đức Chúa Giêsu đã chịu thay sự xấu hổ này cho mình à? 자, 예수님이 고난 받으신 그 장면이 있는데요. Có một cái phân cảnh về cuộc khổ nạn của Đức Chúa Giêsu à? 영화로 십자가에 달리시는 모습을 만들었습니다. Người ta đã làm lại hình ảnh Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh ở trên thập tự giá thành một bộ phim à? 이렇게 한번 보시죠. Chúng ta cùng xem ạ. Gusta! Gusta! Ecce como! Allora ça! C'est l'ouvlet!
잡았다니. And Dad. 요한복음 19장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 19 ạ. 요한복음 19장 Giăng đoạn 19 ạ. 30절입니다. Câu 30 ạ. 예수께서 신 포도주를 받으신 후 가라사대 다 이루었다 하시고 머리를 숙이시고 영혼이 돌아가시니라. Khi đã nhận lấy giấm, Đức Chúa Giêsu nói, mọi việc đã hoàn tất, rồi Ngài gục đầu xuống, trút linh hồn. 네, 예수님께서 돌아가시기 전에 다 이루었다 이렇게 말씀하셨습니다. Trước khi qua đời ạ, Đức Chúa Giêsu đã nói rằng mọi việc đã hoàn tất. 뭘 다 이루었을까요? Việc gì đã hoàn tất đây ạ? 무엇을 이루었을까요? Việc gì đã được hoàn tất đây ạ? 죄를 정결케 하는 일을 하시고 Sau khi tẩy sạch tất cả tội lỗi của tôi. 아까 예수님은 우리를 구원하시기 위해서 오셨다고 말씀드렸습니다. Nãy thầy đã chia sẻ với mọi người là Đức Chúa Giêsu đến để xóa tội cho tất 자기 cả chúng ta. 목숨을 대속물로 주기 위해서 오셨다고 그랬습니다. Ngài đã đến để dùng mình làm sinh tế chuộc tội thay cho chúng ta. 우리를 구원하시는 일을 다 이루었다라는 거예요. Tức là Ngài đã hoàn tất hết công việc cứu vớt chúng ta rồi ạ. 네, 다 이룬 거면 다. Ngài đã hoàn tất mọi việc rồi ạ. 몇 %예요? Bao nhiêu phần trăm để hoàn tất bao nhiêu phần trăm đây ạ? 100%. 100% đấy ạ. 100%입니다. 100% ạ. 완전히 이룬 겁니다. Ngài đã hoàn tất hoàn toàn ạ. 부족하지 않은 겁니다. Không có thiếu gì cả. 완전한 속죄를 이루신 겁니다. Ngài đã hoàn tất sự chuộc tội đời đời ạ. 이 다 이루었다는 말은 테텔레스타이라는 헬라어예요. Từ mọi việc đã hoàn tất theo tiếng Hy Lạp là tetelestai ạ. 의사가요 수술을 잘 마치고 생명을 살리고 나서 테텔레스타이 외칩니다. Sau khi mà bác sĩ phẫu thuật xong và cứu sống được sinh mạng của người bệnh ạ, thì sẽ hô lên câu là tetelestai ạ. 채무자가 빚을 다 갚고 나서 하는 말이에요. Và đây cũng là lời mà người đã trả hết nợ xong nói ạ. 그게 다 이루었다라는 말입니다. Câu đó có nghĩa là mọi việc đã hoàn tất, mọi việc đã xong ạ. 세상의 모든 사람의 모든 죄를 다 속했다. 다 용서했다. Tức là tội lỗi của tất cả mọi người trên thế gian này, tội lỗi của tất cả mọi người, tất cả mọi tội lỗi đã được xóa rồi, đã được tha rồi ạ. 요한복음 1장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 1 ạ. 요한복음 1장 Giăng đoạn 1 ạ. 29절입니다. Câu 29 ạ.
이튿날 요한이 예수께서 자기에게 나오심을 보고 가로되 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Hôm sau, Giăng thấy Đức Chúa Giêsu đến với mình thì nói rằng: Kìa, chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 예수님이 십자가에 돌아가실 때 Khi Đức Chúa Giêsu qua đời ở trên thập tự giá, 그 예수님의 어깨에는 세상 죄가 짊어지고 있었습니다. trên vai của Đức Chúa Giêsu đã gánh hết tội lỗi của cả thế gian đi à? 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa, chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 어린 양은요 이스라엘에서 대대로 죄를 용서받을 때 쓰는 제물이었습니다. Chiên đó chính là sinh tế mà những người Israel trong các đời đều sử dụng làm sinh tế để chuộc tội, tha tội à? 이 세상 죄 안에요 우리 죄가 포함이 되는 거예요. Trong tội lỗi của thế gian này bao gồm tội lỗi của mình à? 보라 베트남 사람의 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa, chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của người Việt Nam đi. 그럼 여기 베트남 분들 다 포함되죠? Như vậy thì tất cả người Việt Nam ở đây đều được bao gồm trong câu này rồi đúng không ạ? 저는 포함이 안 돼요. Thầy thì không được bao gồm à? 그러니까 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Bởi vậy nên Kinh Thánh mới nói kìa, chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi à? 그러면 우리 모든 사람이 여기 다 포함되는 거예요. Nếu vậy thì tất cả chúng ta đều được bao gồm ở trong này à? 첫사람 아담의 죄부터 Từ người đầu tiên trong nhân loại là 또 Adam 마지막 사람의 죄까지 cho đến tội lỗi của người cuối cùng ở trong nhân loại. 모든 세계의 모든 사람의 모든 죄가 Tội lỗi của tất cả mọi người trong mọi thế hệ trên toàn thế gian này 이 세상 죄입니다. đều là tội lỗi của thế gian. 여기에 내가 살아가고 있어요. Mình đang sống ở trong này à? 내가 지금까지 지은 죄도 여기 포함이 되고요. Tội lỗi mà mình mắc cho đến bây giờ cũng bao gồm trong này à? 또 앞으로 지을 죄도 여기 다 포함이 됩니다. Và kể cả tội lỗi mình sẽ mắc ở trong tương lai cũng bao gồm trong này à? 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이다. Chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 나의 죄를 예수님이 지고 가셨다 이 말이에요. Tức là tội lỗi của mình, tội lỗi của tôi đã được Đức Chúa Giêsu đem đi rồi à? 우리 죄 있죠? Mình thì có tội đúng không ạ? 그 죄 때문에 지옥 가게 생겼죠? Và vì tội lỗi đó mà mình phải đi xuống địa ngục đúng không ạ? 근데 그 죄를요 하나님이 예수님께 옮겼습니다. Nhưng mà tội lỗi đó của mình đã được Đức Chúa Trời chuyển qua cho Đức Chúa Giêsu rồi ạ. 이사야 53장을 보세요. Sách Ê-sai đoạn 53. 이사야 53장은 Sách Ê-sai đoạn 53 예수님이 태어나기 전에 기록된 예언입니다. là lời tiên tri được ghi chép trước khi Đức Chúa Giêsu đến ạ. 6절 보시죠. Câu 6 à? 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 잠깐만요. Từ đã. 아직 못 찾았어요. 앞에 보셔도 됩니다. Nhìn ở trên màn hình cũng được ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Tất 우리는 cả chúng 다 ta 양 đều như 같아서 chiên đi 그릇 lạc, 행하여 ai theo 각기 đường 제 길로 về. 갔거늘 Đức Giê-hô-va đã 여호와께서는 làm 우리 cho 무리의 tội lỗi của 죄악을 tất 그에게 cả chúng ta đều chất 담당시키셨도다. trên người. 우리는 다 양 같아서 Tất cả chúng ta đều như chiên đi lạc. 양은요 약한 짐승에 속합니다. Chiên là một trong những loài động vật thuộc vào loài là yếu ạ. 그리고 양은요 눈이 어두워요. Và mắt con chiên thì kém lắm ạ. 그래서 이 무리를 벗어나면요 다시 돌아오기 어렵답니다. Nên là nếu như mà nó đã bị lạc khỏi đàn thì khó để tự quay về ạ. 우리는 마음대로 살았잖아요. Chúng ta đã sống theo tùy ý mình đúng không ạ? 하나님과 상관없이 살았습니다. Đã sống mà không hề liên quan gì với Đức Chúa 각기 Trời 제 ạ. 길로 갔어요. Mỗi người đều đi theo ai theo đường nấy à? 내가 원하는 대로 살았단 말입니다. Mình tức là mình đã sống theo những gì mà mình muốn ạ. 그런데 하나님께서 여호와께서 Tuy nhiên Đức Chúa Trời, Đức Giê-hô-va 우리 무리의 죄악을 đã làm cho tội lỗi của tất cả chúng ta 예수님에게 담당시키셨습니다. đều chất trên Đức Chúa Giêsu ạ. 우리와 상의하고 그렇게 한 게 아니에요. Không phải là Ngài hội ý trước với chúng ta rồi Ngài mới làm vậy ạ. 죄 때문에 우리가 지옥에 가게 되기 때문에 Vì chúng ta đang ở trong cái hoàn cảnh là phải đi xuống địa ngục vì tội lỗi à. 우리 스스로가 우리의 죄 문제를 해결할 수 없기 때문에 Và vì chúng ta không có thể tự giải quyết vấn đề tội lỗi của mình à. 하나님이 일방적으로 그렇게 하신 거예요. Nên Đức Chúa Trời đã làm việc này từ một phía của Đức Chúa Trời à. 완전하게 하신 겁니다. Ngài đã làm hoàn toàn, hoàn toàn à. 여기 5절 보시죠. Câu 5 à. 그가 찔림은 우리의 허물을 인하며 그가 상함은 우리의 죄악을 인함이라. 그가 징계를 받음으로 우리가 평화를 누리고 그가 채찍을 맞음으로 우리가 나음을 입었도다.
Nhưng người đã vì tội lỗi của chúng ta mà bị vết, vì gian ác của chúng ta mà bị thương, bởi sự trừng phạt người chịu, chúng ta được bình an, bởi lằn roi người mang, chúng ta được lành bệnh. 예수님이 찔리고 예수님이 징계받은 것이 누구 việc 때문입니까? việc Đức Chúa Giêsu bị vết, việc Đức Chúa Giêsu bị thương là vì ai đây ạ? 우리 때문이잖아요. Vì mình đúng không ạ? Vì chúng ta. 나 때문입니다. 나. Nói chính xác hơn là vì mình ạ. 나만 생각하시면 됩니다. Mọi người trong thời giờ này chỉ cần suy nghĩ đến bản thân mình thôi ạ. 다른 사람 생각하지 마세요. Không cần phải suy nghĩ đến người khác đâu ạ. 나 때문이다 이 말이에요. Tức là Ngài đã phải chịu vậy vì mình ạ. 이 히랍에 이런 사건이 있었습니다. Ở bên Hy Lạp đã từng có sự việc như thế này ạ. 이 자리우커스라는 왕인데요. Đây là vị vua tên là Jadiocus ạ. 이 칼을 자기 눈에 이렇게 대고 있죠. Và trong cái hình này thì vị vua này đang cầm dao dí vào mắt mình đúng không ạ? 이 사람이 이제 나라를 통치할 때 어떤 일이 있었냐면 Trong thời mà vị vua này cai trị quốc gia của mình thì đã có việc gì xảy ra? 나라가 너무 문란하고 죄가 많았습니다. Quốc gia của vị vua này thì rất là hỗn loạn và có nhiều tội ạ. 이 간음죄를 짓다가 현장에서 잡히면 눈을 뽑겠다라고 법을 만들었어요. Nên là vua này đã ban một bộ luật, đó là nếu như mà ai bị bắt quả tang đang khi mà gian dâm thì sẽ bị móc 2 con mắt ạ. 이제 죄가 좀 없어지겠지. Nên là vua nghĩ rằng chắc từ bây giờ sẽ không có ai mắc tội 근데 này nữa. 처음으로 잡혀온 죄인이 자기 아들이에요. Nhưng người tội nhân bị bắt đầu tiên do vi phạm cái luật này lại là con trai của vị vua này ạ. 왕자입니다, 왕자. Là hoàng tử đấy ạ. 왕이 될 사람인데 Sau này hoàng tử đấy sẽ trở thành vua ạ. 두 눈을 뽑아야 돼요. Mà bây giờ theo luật là phải móc 2 con mắt ạ. 왕도 그 법을 지켜야 되지 않습니까? Và vua thì cũng phải giữ luật, đúng không ạ? 왕이 고민하다가 Nên là vua đã bắt đầu suy tư ạ. 왕자의 눈을 뽑으라고 명했습니다. Vua đã hạ lệnh cho quân lính làm móc một bên mắt của hoàng tử ạ. 왕자의 한쪽 눈을 찔렀습니다. Người ta đã chọc một bên mắt của hoàng tử ạ. 그리고 다른 쪽 눈을 뽑으려고 하는데 Và khi mà quân lính định móc một bên mắt còn lại ạ, 왕이 자기 눈을 찔렀어요. lúc đó vua đã tự móc một bên mắt của mình ạ. 한쪽 눈은 내 눈을 뽑으라는 거예요. Tức là vua đã nói là một bên mắt còn lại thì móc của ta. 왕자의 한쪽 눈, 왕의 한쪽 눈이 뽑혔습니다. Một bên mắt của hoàng tử và một bên mắt của vua đã được móc ra. 두 눈이 뽑혔습니다. Và 2 con mắt, tổng là 2 con mắt đã bị móc ra. 법이 이루어진 거예요. Luật pháp đã được thi hành ạ. 이게 십자가 사건이랑 닮아 있습니다. Sự việc này giống với sự kiện thập tự giá ạ. 하나님의 두 가지 중요한 속성이 있어요. Đức Chúa Trời có 2 thuộc tính quan trọng ạ. 공의와 사랑입니다. Đó là công chính và tình yêu thương ạ. 공의라는 것은 Công chính tức là sao ạ? 아무리 작은 죄라도 Tức là cho dù là mình có tội nhỏ như thế nào đi nữa 반드시 심판해서 지옥 보내는 것이 하나님의 공의입니다. thì Đức Chúa Trời nhất định sẽ phán xét và cho xuống địa ngục. Đó là sự công chính của Đức Chúa Trời ạ. 절대 봐주는 게 없어요. Tuyệt đối không có chuyện là bỏ qua đâu ạ. 이 정의의 여신이거든요. Đây là nữ thần công lý ạ. 눈을 가리고 있죠. Mắt của người này đã được che lại đúng không ạ? 봐주지 않겠다는 거예요. Ý nói là người này sẽ không có bỏ qua cho đâu ạ. 범한 죄대로 Mà là 그대로 정확하게. mà sẽ phán xét một cách công bằng đúng như những gì mà mình đã phạm. 이게 공의잖아요. Cái này đó chính là công lý đúng không ạ? 그런데 하나님은 사랑도 있으십니다. Nhưng Đức Chúa Trời cũng là Đức Chúa Trời của tình yêu thương ạ. 사랑은 아무리 큰 죄가 있어도 무조건 용서합니다. Dù tình yêu thương là dù có phạm tội lớn như thế nào đi nữa thì cũng tha thứ ạ. 그리고 천국에 보내는 것이 사랑이에요. Và gửi lên thiên đàng, đó là tình yêu thương ạ. 아무리 하나님이라도요. Cho dù là Đức Chúa Trời đi nữa ạ. 우리 죄를 그냥 없앨 수는 없어요. Đức Chúa Trời cũng không có thể nào mà cứ thế bỏ qua cho chúng ta một cách vô điều kiện ạ. 그러면 법이 무너지는 겁니다. Nếu vậy thì luật pháp của Đức Chúa Trời sẽ sụp đổ ạ. 하나님의 공의가 무너지는 겁니다. Sự công lý công chính của Đức Chúa Trời cũng sụp đổ ạ. 십자가를 통해서 Thông qua thập tự giá ạ. 하나님의 공의와 사랑이 완전하게 이루어졌습니다. Sự công chính và tình yêu thương của Đức Chúa Trời đều đã được hoàn tất ạ. Đều đã được thực thi ạ. 그게 하나님이 하신 일이에요. Đó là việc mà Đức Chúa Trời đã làm ạ. 이 십자가는 Thập tự giá, 우리를 사랑한다는 표예요. thập tự giá chính là cái dấu về việc yêu thương chúng ta. 이사야 43장에 보면요. Ở trong sách Ê-sai đoạn 43 có nói à. 나는 나를 위하여 내 허물을 도말하는 자니 내 죄를 기억지 아니하리라. Chính ta là đấng vì chính mình mà xóa các sự vi phạm của con, ta sẽ không nhớ đến tội lỗi của con nữa. 말이 좀 이상하지 않아요? Chẳng phải cái câu này hơi kỳ hay sao ạ? 하나님은 하나님 자신을 위해서 우리 허물을 도말했다 이 말입니다. Ý nói ở đây là Đức Chúa Trời vì chính Đức Chúa Trời mà xóa các sự vi phạm, xóa tội lỗi của chúng ta. 우리를 위해서는 말할 것도 없고 Vì chúng ta thì không khỏi phải nói rồi ạ.
우리를 위하는 것은 뭐 당연하고 Việc mà xóa tội vì chúng ta nó là điều đương nhiên rồi ạ. 하나님을 위해서 그렇게 하셨다는 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Trời ở đây lại nói là Ngài làm như vậy là vì chính Đức Chúa Trời à. 이 불난 집이 있습니다. Ở đây có một ngôi nhà đang cháy à. 이런 불난 집에 들어가면요, Nếu như mà đi vào trong cái nhà cháy này à, 그 가스 때문에 죽는 거예요. 질식해서 금방 thì người 죽습니다. ta sẽ bị chết vì ngạt khí à. 그런데 그 어떤 아버지가요, Tuy nhiên có một người bà, 불난 집에서 탈출을 했는데 mặc dù người cha này thì đã được thoát ra khỏi ngôi nhà đang cháy à, 막내가 안 나온 거예요. nhưng 막내가. mà con út của người này thì vẫn chưa ra à. 그래서 다시 이 불난 아파트에 다시 들어갑니다. Nên là người cha này đã lại lao vào trong đám cháy à. 죽을 수도 있는데 들어가는 거예요. Mặc dù có thể chết nhưng mà người cha này vẫn 그리고 nhảy vào à. 그 아들을 찾아서 Và 끄집어냈습니다. người cha này đã cứu được con trai út và lôi ra. 그런 일들이 종종 있잖아요. Thỉnh thoảng cũng có những việc như vậy đúng không ạ? 왜 그렇게 합니까? Tại vì sao người cha này lại làm vậy à? 사랑하기 때문에 그런 거예요. Vì là yêu thương con trai mình à? 사랑하기 때문에. Vì yêu thương à? 어떤 아버지가 Có người cha này à? 10년 전에 이 불난 집에 아이를 탈출시키기 위해서 Để cứu người con trai của mình ra khỏi đám cháy cách đây 10 năm trước à? 죽음을 각오하고 거기 들어갔습니다. Người cha đã quyết liều chết mà đi vào trong đám cháy à? 그때요 큰 화상을 입어가지고 얼굴이 다 일그러졌어요. Lúc đó bởi vì bị phỏng nặng nên là người cha đã mất hết khuôn mặt à? 그런데 아들을 살렸어요. Nhưng mà may là người con trai đã được sống à? 그래서 사람들이 이 아버지한테 물어봅니다. Và người ta mới hỏi người cha này ạ, 그때 불 속에 들어간 거 후회 안 하냐고. anh có hối hận vì việc lúc đó đi vào trong đám cháy không? 그때 들어가서 얼굴이 다 망가졌어요. Bởi vì cái việc mà đi vào trong đám cháy khiến cho người cha này mất hết khuôn mặt à? 이 아버지가요 Nhưng mà người cha này có nói à, 절대 후회 안 한다는 tôi 거예요. tuyệt đối không có hối hận à? 만약에 그때 집에 안 들어갔으면, Nếu như lúc đó tôi không vào trong đám nhà, trong nhà có cháy 그때 à? 아들을 구하지 못했다면 Thì và nếu như lúc đấy tôi không cứu được con trai à? 나는 아마 정상적으로 살지 못했을 것이다. Thì có lẽ rằng tôi không có thể sống bình thường được à? 아들이 죽으면요 아버지도 죽는 거예요. Tức là nếu như con mà chết thì cũng giống như là cha chết à? 제가 아는 분 중에 중학생 아들을 잃은 그런 분이 있었거든요. Trong số những vị mà thầy biết có một vị mà mất con trai đang học cấp 2 à? 자전거를 타고 가다가 넘어져서 머리를 부딪혀가지고 죽었어요. Vì con trai đang chạy xe đạp xong bị ngã xe và khiến cho đầu đập vào đất nên là đã chết à? 근데 그 아버지가 이야기합니다. Nhưng mà người cha này có nói à, 자기는 소망이 없대 이제. bây giờ người này không có cái niềm ước vọng gì cả. 자기의 소망은 빨리 천국에 가서 아들을 만나는 게 소망이다. Ước vọng của người cha này bây giờ chỉ có là nhanh chóng lên thiên đàng gặp lại con trai thôi ạ. 그게 맞거든요. Đúng là như vậy đấy 그러니까 ạ. 아들은 이 전부인 겁니다. Bởi vì 아버지의 với 전부. người cha, người con trai là tất cả. 그러니까 하나님이 우리가 지옥 가는 것을 못 보시는 거예요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời không thể chứng kiến nhìn thấy cái cảnh mà chúng ta phải đi xuống địa ngục ạ. 그래서 이 땅에 직접 오신 겁니다. Vì thế nên Ngài đã trực tiếp đến trên thế gian này. 그리고 우리의 모든 죄를 다 담당하신 거예요. Và 짊어지신 Ngài 겁니다. đã gánh vác mọi tội lỗi của chúng ta đi ạ. 대신 처리해 주신 거예요. Ngài đã xử lý tất cả thay cho chúng ta rồi ạ. 아무 조건이 없습니다. Ngài không đòi hỏi điều kiện gì từ chúng ta. 아버지가 아들의 그런 잘못을 아버지가 도와주는데 뭐 조건이 있습니까? Người cha mà giúp thay cho cái việc làm sai của con thì có đòi hỏi cái điều kiện gì của con không ạ? 조건이 없어요. Không có điều kiện à? 사랑하기 때문에 해주는 거예요. Vì là yêu thương nên mới làm trò à? 로마서에 보면요. Ở trong sách Kinh Thánh Roma 이런 말씀이 있습니다. có lời Kinh Thánh như thế này ạ. 자기 아들을 아끼지 아니하시고 우리 모든 사람을 위하여 내어 주신 이가 어찌 그 아들과 함께 모든 것을 우리에게 은사로 주지 아니하시겠느냐. Ngài đã không tiếc chính con mình, nhưng vì tất cả chúng ta mà phó con ấy cho, thì Ngài lại không ban cho mọi sự cùng với con ấy cho chúng ta sao? 하나님은요 자기 아들을 주셨어요. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta con trai của Ngài ạ. 예수님은 하나님의 아들이에요. Đức Chúa Giêsu là con trai của Đức Chúa Trời ạ. 하나님에게서 가장 중요한 게 있다면 바로 예수님입니다. Nếu như nói rằng cái quan trọng nhất với Đức Chúa Trời là gì, thì đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 우리도 그렇지 않아요? Chẳng phải chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 내가 갖고 있는 것 중에 뭐가 제일 중요합니까? Cái gì là cái quan trọng nhất trong những cái mà chúng ta đang có ạ? 아들이잖아요. Đó là con cái đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 자녀잖아요, 자녀. Là con cái à? 그게 제일 중요하잖아요. Con cái là cái quan trọng nhất của mình à? 하나님도 마찬가지. Đức Chúa Trời cũng vậy à?
아들을 내어 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã cho chúng ta con trai của Ngài à? 우리를 살리기 위해서. Ngài đã ban cho để cứu chúng ta. 그러니까 구원받은 사람이 얼마나 중요한지를 우리가 볼 수 있는 겁니다. Bởi vậy nên chúng ta mới thấy được rằng là người nhận được sự cứu rỗi là quan trọng biết bao à? 아들의 생명과 바꾼 거예요. 예수님의 생명과 바꾼 겁니다. Là người đã nhận được sự cứu rỗi là người đã được trao đổi sinh mạng của mình với Đức Chúa Giêsu à? 그리고 우리가 뭐 하나님을 찾고 있을 때도 아니죠. Và cũng không phải là ngay khi chúng ta đang tìm kiếm Đức Chúa Trời nên Đức Chúa Trời làm điều đó cho chúng ta. 우리가 아직 죄인 되었을 때 Khi chúng ta còn là tội nhân. 이 세상에서도 그러니까- 많은 악을 짓고 감옥에 가는 사람들 보면요. Kể 정말 cả, 가치가 떨어지잖아요. kể cả nếu như chúng ta nhìn vào những người mà phạm nhiều tội ở trên thế gian này và đi bị thi hành án thì cái giá trị cũng là rất là thấp đúng không ạ? 많은 사람들이 별로 쓸모없는 인간이라고 이야기하잖아요. 그런 사람들. Và nhiều người thì nhìn vào những người như vậy thì đánh giá nói là những người đấy là những người vô dụng đúng không ạ? 우리가 그랬다는 거예요. 우리가. Chúng ta là như vậy đấy ạ. 우리가 계속 많은 시간을 죄를 짓고 Chúng ta đã dành nhiều thời gian để phạm tội à? 이렇게 살다가요. 지옥 떨어지는 그런 사람이었습니다. Và mình là người mà cứ sống như thế này rồi phải đi xuống địa ngục à? 그런데 우리를 너무나 사랑하신 하나님이 Tuy nhiên Đức Chúa Trời đấng rất yêu thương chúng ta 이 십자가를 통해서 하나님의 사랑을 입증하셨습니다. đã kiểm chứng, đã bày tỏ tình yêu thương của Đức Chúa Trời ở trên thập tự giá. 예, 말로 사랑하는 거는 누구나 할 수 있죠. Nói yêu thương bằng lời không thì ai cũng có thể nói được đúng không ạ? 그렇지 않아요? Đúng không ạ? 그러나 이 진짜 사랑은요. 말로만 하는 게 아닙니다. Tuy nhiên đã là yêu thương thực sự thì không phải chỉ nói không ạ? 부모님이 자녀를 사랑하는데 말로만 합니까? Ba mẹ yêu thương con cái có phải là chỉ nói không thôi không ạ? 아니잖아요. Không đúng ạ? 그 삶 속에서 다 그 사랑이 나타나지 않습니까? Chẳng phải là trong cả đời sống của ba mẹ đều bày tỏ thể hiện cái tình yêu thương của mình bằng hành động đời sống đúng không ạ? 하나님도 마찬가지예요. Đức Chúa Trời cũng vậy à? 그래서 구원받는다라는 말은 Vì thế nên cái lời nói rằng là nhận sự cứu rỗi à? 하나님의 사랑을 깨닫는다는 말이에요. Đó là lời nói rằng là nhận biết tình yêu thương của Đức Chúa Trời à? 여러분 구원받으셔야 돼요. Mọi người phải nhận được sự cứu rỗi à? 하나님의 사랑을 거절하시면 안 됩니다. Mình không được từ chối tình yêu thương của Đức Chúa Trời à? 값없이 주는 사랑을 거절하시면 안 됩니다. Mình không được từ chối tình yêu thương được trao cho mình mà không đòi hỏi một giá nào à? 하나님의 사랑을 받은 사람만큼 행복한 사람 없어요. Không có người nào hạnh phúc bằng người đã nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Trời à? 거절하시면 안 돼요. Mình không được từ chối tình yêu thương này à? 자, 이 속죄는 Sự chuộc tội này à? 영원한 속죄입니다. Là sự chuộc tội đời đời à? 자, 이게 중요한 말씀인데요. Đây là câu kinh thánh quan trọng đấy ạ. 히브리서 9장 한번 보시죠. Chúng ta cùng tìm ở trong sách Hebrew 히브리서 9장 đoạn 9 à. 12절입니다. Câu 12 ạ. 염소와 송아지의 피로 아니하고 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨느니라. Ngài đã bước vào nơi chí thánh một lần đủ cả, không dùng máu dê đực và bò con, nhưng dùng chính huyết mình để đem đến sự cứu chuộc đời đời cho chúng ta. 예, 이스라엘 백성들은요 짐승을 제물로 해서 죄를 속죄하는 그런 속죄 제사를 지냈습니다. Dân Israel trước đây đã có cái tế lễ chuộc tội bằng cách là sử dụng sinh tế là động vật để dâng lên ạ. 예, 그것은 예수님을 가리키는 그림자였어요. Đó chính là hình bóng chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 구약의 사람들도 과거의 사람들도 예수님이 오실 것을 기다리고 예수님이 죄를 사해 주실 것을 믿고 구원받는 겁니다. Bởi vậy nên kể cả những người ở trong Cựu Ước, những người xa xưa thì họ cũng tin và vào việc Đức Chúa Giêsu sẽ đến và sẽ xóa tội, chuộc tội cho mình, nên là bởi điều đó mà nhận được sự cứu rỗi à. 우리는 예수님이 오셔서 모든 죄를 사해 놓으셨다라는 것을 믿는 겁니다. Và chúng ta tin, còn chúng ta trong thời đại này là tin về việc Đức Chúa Giêsu đã đến và hoàn tất công việc xóa tội đó mà nhờ đó nhận được sự cứu rỗi à. 근데 여기 영원한 속죄, 영원한 속죄. Và sự chuộc tội ở đây là sự chuộc tội đời đời à. 자, 시간적으로 영원하다는 말입니다. Ý nói rằng nó là sự đời đời về mặt thời gian à. 자, 오늘이 있고 과거가 있고 mi래가 있어요. Dựa trên tiêu chuẩn là hôm nay thì chia ra là quá khứ và tương lai đúng không ạ? 크게 우리 죄를요 두 부분으로 나눌 수 있죠. Tội lỗi của chúng ta có thể chia ra làm hai phần lớn đúng không ạ? 내가 지었던 죄와 Đó là những tội mà chúng ta đã mắc 그리고 앞으로 지을 죄. và những tội mà sau này chúng ta sẽ mắc. 그런데 어떤 사람은요
믿을 때까지의 죄만 사했다 이렇게 아는 사람이 있어요. Nhưng mà cũng có người thì lại nghĩ rằng là tội lỗi của mình chỉ được tha cho đến lúc cái khoảnh khắc mà mình biết và mình tin điều đó thôi. 그러면 큰일 나는 겁니다. Như vậy là sẽ lớn chuyện đấy à? 그럼 미래 죄는 누가 Thế 사합니까? thì tội tương lai mình sẽ mắc thì ai tha? 미래 죄는 이제 기도하고 회개하고 교회 다니고 착한 일하고 이래야 사해진다는 거예요. Người ta lại nghĩ rằng tội lỗi tương lai thì mình phải sống hiền lành, ăn năn hối cải về tội lỗi của mình, đi hội thánh chăm chỉ thì mới được tha. 절대 아닙니다. Tuyệt đối không đâu ạ. 과거죄도 마찬가지고 미래죄도 마찬가지고 Kể cả tội lỗi quá khứ hay tội lỗi tương lai cũng vậy ạ. 다 예수님의 피로 사하는 거예요. Tất cả đều đã được xóa bôi, xóa sạch bởi huyết của Đức Chúa Giêsu rồi ạ. 예수님의 피가 아니면 이게 사해질 수가 없습니다. Nếu như không phải huyết của Đức Chúa Giêsu thì điều này không có thể xóa bỏ được ạ. Tội lỗi không có thể xóa bỏ được đâu ạ. 사람이 죄를 사할 수 있는 능력이 없어요. Bởi vì con người thì không có khả năng có thể xóa tội. 예수님의 관점에서 보면요. Nếu như chúng ta nhìn từ quan điểm của Đức Chúa Giêsu ạ, 어차피 다 미래입니다. thì đằng nào ạ, tất cả tội lỗi của chúng ta đều là tương lai hết ạ. 이게 내 관점이니까 과거 미래가 나뉘어지죠. Vì mình đang nhìn ở quan điểm của mình nên là chia ra tội lỗi quá khứ với tương lai đúng không ạ? 예수님의 관점으로는 다 미래예요, 미래. Nhưng nhìn từ quan điểm của Đức Chúa Giêsu thì tất cả tội lỗi của chúng ta đều là tội lỗi tương lai ạ. 그리고 사람도요. 미래의 값을 지불할 수 있는 능력이 있습니다. Và kể cả con người chúng ta cũng có khả năng trả trước cho một điều gì đó ạ. 여기 집세가 한 달에 1,000만 동이에요. Nhà này cho thuê 10 triệu một tháng à? 1년치 낼 수 있죠? Mình có thể trả trước 1 năm đúng không ạ? 10년치 낼 수 있죠? Mình cũng có thể trả trước tiền nhà 10 năm ạ. 돈 있으면 낼 수 있어요. Nếu như có tiền mình có thể trả trước ạ. 사람도 미래의 값을 지불할 수 있는 능력이 있는데 Con người cũng có khả năng có thể trả trước ạ, tiền nhà. 하나님 없겠어요? Nếu vậy thì Đức Chúa Trời lại không thể ạ. 못 하시겠어요? Đức Chúa Trời lại không làm được ạ? 그렇지 않습니다. Không đâu ạ. 다 보시는 거예요. 다 아시는 겁니다. Ngài biết hết, Ngài đã thấy hết rồi ạ. 그래서 하나님께서 이렇게 말씀하시죠. Vì thế nên trong Kinh Thánh Đức Chúa Trời đã nói như thế này ạ. 그 모든 죄를 인하여 여호와의 손에서 배나 받았느니라. Nó đã chịu gấp đôi từ tay Đức Giê-hô-va về mọi tội lỗi của mình. 모든 죄입니다. 모든 죄. Là mọi tội lỗi à? 과거죄, 현재죄, 미래죄 다 포함되는 거예요. Là bao gồm tất cả tội lỗi quá khứ, hiện tại và tương lai rồi ạ. 모든 죄. Tất cả mọi tội lỗi 내가 ạ. 태어나면서 지금까지 또 앞으로 죽을 때까지 지을 모든 죄가 여기 다 포함되는 겁니다. Bao gồm tất cả mọi tội lỗi mà chúng ta đã mắc từ khi sinh ra cho đến bây giờ, và kể cả những tội mà sau này cho đến lúc chúng ta chết, tất cả mọi tội lỗi à? 죄값을 다 치러 주셨어요. Chúa đã trả giá cho mọi tội lỗi rồi ạ. 그것도 넉넉하게 Và lại còn trả một cách dư dật ạ. 배나 받았다 이 말이에요. 배나. Ở đây là gấp đôi rồi ạ. Trả gấp đôi rồi ạ. 죄값을 다 치러 주신 거예요. Chúa đã trả giá thay cho tội lỗi của tất cả chúng ta rồi ạ. 자, 여기 마라톤 하는 사람들이 있습니다. Ở bên dưới này thì có những vận động viên đang chạy marathon ạ. 처음 시작해가지고 중간까지 왔어요. Người này từ xuất phát điểm chạy đến đoạn giữa rồi ạ. 이 사람들은요 시작점도 안 보이고 끝점도 안 보여요. Những người này lúc mà bắt đầu người này ạ, khi mà chạy đến giữa rồi thì không nhìn thấy điểm bắt đầu và cũng không nhìn thấy điểm đích nữa ạ. 지금 있는 장소만 보이는 거예요. Người này chỉ thấy được mỗi cái vị trí mà mình đang đứng thôi ạ. 근데 이 헬리콥터를 타고 이렇게 보면요. Tuy nhiên nếu như mà đi trực thăng và nhìn từ trên xuống ạ, 처음과 끝이 다 보입니다. thì có thể thấy được hết tất cả từ vạch xuất phát cho đến điểm đích ạ. 하나님은요 시간 밖에서 우리를 보시는 거예요. Đức Chúa Trời là đấng ạ, nhìn vào chúng ta từ ngoài thời gian ạ. 우리는 시간 속에 살죠. Chúng ta thì sống ở trong thời gian đúng không ạ? 하나님은 영원 속에 계십니다. Còn Đức Chúa Trời thì sống ở trong sự đời đời ạ. 그러니까 인류의 역사를요 한눈에 그냥 쫙 보시는 거예요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời có thể nhìn thấy lịch sử của nhân loại một lần thấy tất cả luôn ạ. 미래에 어떤 일이 일어날지도 하나님 다 알고 계십니다. Đức Chúa Trời cũng biết hết là tương lai sẽ có việc gì xảy ra. 그래서 우리의 모든 죄를 다 죄값을 다 치러 주실 수가 Vì thế 있는 nên 겁니다. là Đức Chúa Trời mới có thể trả giá cho mọi tội lỗi của chúng ta hết ạ. 여기서도 나의 모든 죄는 주의 등 뒤에 던지셨나이다. Và ở trong này Đức Chúa Trời cũng nói rằng vì Chúa đã ném mọi tội lỗi tôi ra sau lưng Ngài. 주의 등 뒤에 던졌다. Ngài đã ném mọi tội lỗi chúng ta ra sau lưng Ngài ạ. 안 보겠다 이거예요. Tức là Ngài sẽ không nhìn nữa ạ. 그죠? Đúng không ạ? 미가서에도 Ở trong sách Mi-chê cũng vậy ạ. 다시 우리를 긍휼히 여기셔서 우리의 죄악을 발로 밟으시고 우리의 모든 죄를 깊은 바다에 던지시리이다. Ngài sẽ còn thương xót chúng tôi, giày đạp sự gian ác chúng tôi dưới chân Ngài và ném tất cả tội lỗi chúng tôi xuống đáy biển. 우리가 이 속죄받았다는 것을 알 수 있도록 여러 가지 표현으로 우리에게 말씀해 주시고 계신 Chúa 겁니다. dùng nhiều cái biểu hiện khác nhau để nói cho chúng ta biết rằng tội lỗi của chúng ta đã được tha thứ đời đời, tha hết rồi ạ. 깊은 바다에
던지셨대요. 우리 죄악을. Ngài đã nói rằng Ngài đã ném mọi tội lỗi của chúng ta xuống đáy biển sâu ạ. 깊은 바다에 아무리 그 귀한 물건이 빠져도요 찾을 수 없습니다. Nếu là một cái món đồ dù là quý đến mấy ạ, nhưng nếu như nó đã rơi vào xuống biển sâu ạ, thì không thể tìm lại được nữa ạ. 찾을 수 없어요. Không có thể tìm lại được nữa 바닷가 ạ. 가보셨어요? Mọi người đã bao giờ đi ra ngoài biển khơi chưa ạ? 우리 죄악을 깊은 바다에 던져 놓으셨습니다. Chúa đã ném tội lỗi của chúng ta xuống đáy biển sâu ạ. 다 해결해 놓으셨다는 거예요. Tức là Ngài đã giải quyết hết rồi ạ. 그리고 단번에 성소에 들어가셨느니라. Và Ngài đã bước vào nơi chí thánh một lần đủ cả. 단번에 một 구원받는 lần 것은 순간의 경험이에요. Việc nhận được sự cứu rỗi là cái trải nghiệm một lần ạ. 구원받는 것은 khoảnh khắc 오래 ạ. 걸릴까요? 단번에 될까요? 구원받는 것은 오래 걸릴까요? 단번에 될까요? Cái việc mà nhận được sự cứu rỗi là mất nhiều thời gian hay là chỉ trong khoảnh khắc ạ? 예수님이 이런 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã nói như thế này ạ. 나는 양의 문이라. Ta là cửa của chiên. 내가 문이니 누구든지 나로 말미암아 들어가면 구원을 얻고. Ta là cái cửa, nếu ai do ta mà vào thì sẽ được cứu rỗi. 구원은 반드시 예수님을 통해서 받는 거예요. Sự cứu rỗi nhất định là phải nhận thông qua Đức Chúa Giêsu ạ. 문입니다. 문. Ngài là cửa ạ. 문 통과하는데 얼마나 걸려요? Cái việc mà chúng ta đi qua cửa thì mất bao lâu ạ? 오래 걸리는 거 아니에요. Không phải là đi qua cửa mất nhiều thời gian đâu ạ. 단번에 되는 겁니다. Chỉ là đi một cái trong một lần là qua luôn ạ. 문을 통과하면요. Khi mà mình đã đi qua cái cửa rồi ạ, 밖에서 안으로 들어와요. thì mình sẽ từ là người ở bên ngoài và được trở thành cái người vào bên trong ạ. 밖에 있는 사람이 안으로 속해지는 겁니다. Từ là người thuộc là người bên ngoài thì trở thành một cái người thuộc vào bên trong khi mà đi qua cửa. 그래서 예수님 밖에 있던 우리가 예수님 안으로 들어오는 거예요. Tức là chúng ta vốn là những người ở ngoài Đức Chúa Giêsu, nhưng thông qua cửa là Đức Chúa Giêsu mà chúng ta đã được đi vào trong Ngài 우리가 ạ. 하나님과 전혀 상관없는 사람이었거든요. Chúng ta là những người đã sống và không hề liên quan gì với Đức Chúa Trời 근데 ạ. 이제는 어떠냐면 Nhưng bây giờ thì thế nào ạ? 하나님 식구가 되는 거예요. Mình đã được trở thành gia đình của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 원래는 외인이요 손님이었습니다. Vốn dĩ chúng ta chỉ là người lạ, chỉ là khách lạ thôi ạ. 지금은 하나님의 구원받으면요 하나님의 가족이 됩니다. Nhưng bây giờ khi nhận được sự cứu rỗi, chúng ta được trở thành gia đình của Đức Chúa Trời ạ. 순식간에 되는 거예요. Trong việc đó được hình thành, được hoàn tất trong khoảnh khắc ạ. 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. Nếu một người không được sinh lại thì không thể thấy vương quốc Đức Chúa Trời. 구원을요 거듭났다 이렇게 표현합니다 또. Việc nhận được sự cứu rỗi cũng được dùng với một cái biểu hiện khác, đó chính là được sinh lại ạ. 거듭나는 거 다시 태어나는 거예요. Được sinh lại tức là được sinh ra lại đấy ạ. 어머니가 아이를 낳을 때 Khi mà mẹ sinh em bé ạ, 이제 양수가 터지고 문이 열리면 lúc này khi mà nước ối vỡ ra và tử cung mở ạ, 그때부터 아이가 나오기 시작하거든요. lúc này thì đứa trẻ sẽ bắt đầu ra. 오래 걸리는 게 아니에요. Không phải là mất nhiều thời gian đâu ạ. 태어나는 겁니다. Mà sinh ra cứ thế mà sinh ra. 구원받는 것이 태어나는 것과 같아요. Cái việc mà nhận sự cứu rỗi giống như là việc sinh ra 단번에 된다 이 말입니다. trong một lần đủ cả. 자, 그리고 이것은 값없이 되는 거예요. Và điều này là không phải trả giá nào ạ. 조건이 없습니다. Không có điều kiện ạ, vô điều kiện ạ. 예, 구원은요 무료입니다. 무료. Sự cứu rỗi là miễn phí ạ. 거저 받는 거예요. Là được nhận miễn phí ạ. 여러분 공짜 좋아하셔요? Mọi người thích miễn phí đâu không ạ? 공짜 좋잖아요, 그죠? Miễn phí thích đúng không ạ? 공짜 좋아하면 반드시 구원을 받으셔야 돼요. Nếu như mà mình thích miễn phí thì nhất định mình phải nhận sự cứu rỗi ạ. 예, 왜 구원받는 것을 미루십니까? Tại vì sao mình cứ đẩy lùi cái việc nhận sự cứu rỗi ạ? 미루면 안 돼요. Mình không được đẩy lùi việc này ạ. 기회가 항상 있는 게 아닙니다. Bởi vì không phải lúc nào cũng có cơ hội đâu ạ. 자, 이사야 44장에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh Ê-sai đoạn 44 ạ. 내가 내 허물을 빽빽한 구름에 사라짐같이 내 죄를 안개에 사라짐같이 도말하였으니 너는 내게로 돌아오라. 내가 너를 구속하였음이니라. Ta đã xóa sự vi phạm của con như mây dày đặc và tội lỗi con như đám mây. Hãy trở lại cùng ta vì ta đã chuộc con. 여기 더러운 벽이 있습니다. Ở trên này có cái tường bẩn ạ. 어떻게 지울까요? Bây giờ thì phải làm nào để loại bỏ nó đây ạ? 덮어요. 덮으면 돼요. Chỉ cần bôi lên là được, xóa bôi lên là được. 이게 도말입니다. 도말. Đây được gọi là xóa bôi ạ. 덮어서 지우는 거예요. Tức là che lên, bôi lên để che đi ạ. 예. 하나님이 우리의 죄를요 도말하셨다 이렇게 말씀하셨습니다. Kinh Thánh Đức Chúa Trời đã nói rằng ta đã xóa các sự vi phạm của con. 어떻게 도말했냐? Ngài xóa như thế nào 여기 ạ? 우리 죄가 있어요.
Chúng ta thì có tội lỗi như thế này à? 과거의 죄, Có tội lỗi quá 미래의 khứ, 죄, tội lỗi hiện tại tương lai. 또 작은 죄도 있고 큰 죄도 있고, Cũng có những tội lỗi nhỏ, tội lỗi lớn à? 기억나는 죄도 있고 기억 안 나는 죄도 있어요. Cũng có những tội lỗi mà chúng ta nhớ và có những tội lỗi mình 또 không nhớ à? 혼자만 아는 죄도 있고 다른 사람 아는 죄도 있고, Cũng có những tội lỗi mà chỉ mình biết nhưng cũng có những tội mà người ta đều biết à? 여러 가지 죄가 있다고요. Mình có rất là nhiều tội à? 근데 이 죄를 어떻게 없애냐? Tuy nhiên làm thế nào để tội lỗi này được 예수님이 xóa mất à? 오셔서요, Đức Chúa Giêsu đã đến, 피를 흘리셨어요. Ngài đã đổ huyết à? 이게 도말이에요. Đây chính là xóa bôi à? 우리가 심판대 앞에 서면은 Khi mà chúng ta đứng trước tòa án phán xét của Đức Chúa Trời à? 하나님이 우리 죄를 못 보십니다. Thì bây giờ Ngài không có thấy được tội lỗi của chúng ta nữa à? 왜냐하면 예수님의 피로 도말됐으니까. Vì tội lỗi của chúng ta đã được xóa bôi bằng huyết của Đức Chúa Giêsu rồi à? 하나도 남김없이 다 덮었습니다. Tội lỗi của chúng ta đã được xóa bôi sạch, không còn một cái nào à? 그러니까 죄가 없는 거예요. Bởi vậy nên trước mặt Đức Chúa Trời chúng ta không còn tội lỗi nữa. 죄를 À? 못 보시는 거예요. Ngài không thấy tội lỗi của chúng ta nữa à? 그러니까 어디 가겠어요? Vì thế nên bây giờ sẽ được đi đâu đây à? 죄가 없으면 어디 가요? Nếu như không có tội lỗi nữa thì được đi đâu đây à? 천국에 가는 거예요. Được lên thiên đàng đấy à? 이거는 너무 쉽죠. Điều này rất là dễ đúng không ạ? 자, 한문으로 이 의롭다라고 하는 한자어가 있습니다. Theo tiếng Hán ạ, cái từ mà công chính theo tiếng Hán ạ. 이 한자는요, 뜻 글자예요. Chữ Hán là chữ là mỗi nét chữ nó đều có ý nghĩa ạ. 그 안에 이렇게 의미가 있잖아요. 그죠? Trong mỗi từ thì nó đều có ý nghĩa ạ. 이게 양자입니다. 양자. Từ này là từ chiên cừu ạ. 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa, chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 그리고 이 밑에 있는 한문은요, 나라는 의미를 갖고 있거든요. Và từ ở bên dưới này có nghĩa là tôi ạ. 사람이 언제 의롭다함을 받습니까? Khi nào con người sẽ nhận được sự công chính ạ? 양 아래 있을 때예요. Đó là khi mà mình ở dưới chiên ạ. 그죠? Đúng không ạ? 이건 손이라는 뜻이고 이건 창이라는 뜻이에요. Cái từ bên trái này là từ tay, còn từ bên phải là từ cây giáo ạ. 양을 창으로 찌르면요, Nếu như mà giết chiên bằng giáo ạ, 피가 쏟아지겠죠? thì máu sẽ chảy xuống đúng không ạ? 그 피를 힘입어서 의롭다함을 얻는 겁니다. Và dựa vào huyết đó mà mình nhận được sự công chính ạ. 이해 안 되시죠? Mọi người không hiểu đúng không ạ? 드세요? 자, 그래서 너는 내게로 돌아오라 말씀하셨죠. Bởi vậy nên Chúa đã nói rằng hãy trở lại cùng ta. 다 도말해 놓았으니 Vì ta đã xóa sạch tội lỗi của con rồi. 우리 죄를 다 해결해 놓았으니 돌아오라는 거예요. Vì là Chúa đã giải quyết hết mọi tội lỗi của chúng ta rồi, nên Chúa mới gọi chúng ta là hãy quay trở về với Chúa ạ. 돌아오는 거, 돌아가는 거 쉬운 거예요. Cái việc quay trở về là dễ ạ. 돌아가는 것이 믿는 거예요. Cái việc quay trở về tức là việc mình tin đấy ạ. 이 사람을 찾습니다. Ở đây người này đang tìm người ạ. 이 문명기라고 하는 사람이 Một người tên là Mumyangki ạ. 23세 때 집을 나갔습니다. Đã bỏ nhà ra đi vào năm 23 tuổi ạ. 돈을 조금 훔쳐가지고 집을 나갔어요. Người này đã ăn trộm chút tiền và trốn khỏi nhà. 아버지가 화가 많이 났습니다. Và lúc đầu thì người cha rất là nổi cáu ạ. 근데 한 달이 지나고 6개월이 지나고 1년이 지나고 안 돌아와요. Nhưng mà 1 tháng, 6 tháng rồi đến 1 năm người con này cũng không về ạ. 이제 아버지는요, 그때 이 아들이 잘못한 거 다 잊어버렸어요. Và lúc này thì người cha quên hết những cái điều mà con đã làm sai phạm lúc đó ạ. 그리고 걱정되는 거예요, 아들이. Và lúc này thì ba bắt đầu lo cho con ạ. 아들이 살았을까 죽었을까. Không biết là con còn sống hay đã chết. 죽기 전에 꼭 만나고 싶은 거예요. Và cha rất là muốn gặp lại con mình một lần trước khi chết ạ. 그래서 큰 돈을 들여서 신문에 광고를 냈습니다. Và người cha đã bỏ một số tiền lớn để đăng tin tìm con ở trên báo ạ. 아버지가 위독하니 조속히 귀가 바란다. 모든 것을 용서한다. Cha đang nguy kịch nên mong con nhanh chóng quay về. Cha đã tha thứ tất cả cho con rồi. 아들이 이걸 봤다고 해보죠. Hãy thử tưởng tượng là khi mà người con này đã nhìn được cái bản tin tìm người này ạ. 그럼 어떻게 해야 돼요? Vậy thì người con phải làm gì đây ạ? 아버지께로 돌아가야죠. Nếu vậy thì người con phải quay về đúng không ạ? Nếu đã thấy thì phải quay về ạ. 아들이 이거 보고 정말 내 죄를 용서했을까? Nhưng mà người con nhìn thấy, 의심한다면? nếu như người con nhìn thấy cái bài báo này và nghi ngờ rằng không biết là cha tha thứ cho mình thật hay không nữa. 내가 돌아가면 아버지가 나를 때려 죽일 거야. Chắc mình về là ba đánh chết mình luôn á. 그 의심하면 못 돌아가겠죠. Nếu mà nghi ngờ như vậy thì không quay về được đúng không ạ? 아버지는 다 용서했습니다. Người cha thực sự là đã tha thứ hết cho con trai rồi ạ. 돌아가야 돼요. Bây giờ phải quay về ạ.
근데 안 돌아가면 어떻게 될까요? Nhưng nếu như không quay về thì sẽ có chuyện gì ạ? 그러면 진짜 큰 죄를 짓는 거예요. Nếu vậy thì thực sự là phạm một tội lớn đấy ạ. 아버지한테 진짜 큰 죄를 짓는 Như 거예요. vậy là phạm một tội lớn với người cha đấy ạ. 이제 이 세상의 모든 죄가 다 사해졌습니다. Chúa đã tha thứ tội lỗi của tất cả mọi người trên thế gian này rồi 세상의 ạ. 어떤 큰 죄보다 더 놀라운 것은 예수님의 피예요. 예수님의 Cái 사랑입니다. điều đáng kinh ngạc hơn tất cả mọi tội lỗi, dù là tội lỗi lớn như thế nào ở trên đời này, đó chính là huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 근데 지옥 가는 이제 딱 한 가지 남았어요. Tuy nhiên bây giờ chỉ còn một tội phải đi xuống địa ngục nữa ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 죄에 tội 대하여라 vì họ 함은 không tin 저희가 ta. 나를 믿지 아니하며 믿지 않는 죄, Tội không tin ạ. 돌아가지 않는 죄입니다. Tội không quay về ạ. 이거 딱 하나 남았어요. Bây giờ còn mỗi tội này thôi ạ. 자, 여기 1830년에 조지 윌슨이라고 하는 살인범이 있었습니다. Vào năm 1830 có một tội phạm giết người tên là George Wilson ạ. 사형 판결을 받았습니다. Người này đã bị phán quyết tử hình ạ. 근데 당시 대통령이 사면장을 발부해 줬어요. Nhưng mà trong thời điểm đó thì Tổng thống đã ban hành thư ân xá cho người này ạ. 실제 있었던 일입니다. Đây là chuyện có thật đấy ạ. 살인범이 사면장을 받았으니 이제 집에 갈 수 있어요. Bây giờ cái người bị tuyên án tử hình nhận được thư ân xá rồi nên có thể được trả tự do và quay trở về nhà. 근데 이 조지 윌슨이 Tuy 그 nhiên, 사면장을 거부했어요. tuy nhiên George Wilson thì đã từ chối nhận thư ân xá. 아, 저는 살고 싶지 않습니다. Tôi không muốn sống nữa. 아, 저는 예정대로 죽겠습니다. Tôi vẫn sẽ muốn nhận bản thi hành án chết như cũ. 예, 이런 일이 처음이어가지고 Vì đây là chuyện lần đầu tiên xảy ra 재판이 열렸습니다. nên là người ta đã mở phiên tòa sơ thẩm ạ. 죄를 용서해줬는데 Rõ là Tổng thống đã tha tội cho người này rồi ạ. 이 사람을 죽여야 되냐 말아야 되냐. Nhưng mà người này không chấp nhận cái thư ân xá đó, nên là bây giờ phải giết người này hay tha cho người này đây. 재판 결과가 나왔는데 Nhưng mà kết quả ở tòa án đưa ra 사면장은 받아들일 때만 효력이 있다는 거예요. đó là thư ân xá chỉ có hiệu lực khi mà người đó nhận ạ. 안 받아들이면 예정대로 죽는 겁니다. 죄가 Nếu 있기 như mà 때문에. không nhận thư ân xá thì người này vẫn sẽ bị thi hành án tử như cũ và sẽ phải chết. 예수님이 우리 모든 죄를 다 사해 주셨을지라도 Cho dù là Đức Chúa Giêsu đã tha thứ hết mọi tội lỗi cho chúng ta rồi đi nữa ạ. 안 받아들이면 Nhưng nếu như mà mình không tiếp nhận ạ, 자기 죄 안에서 죽는 겁니다. thì người đó sẽ chết ở trong tội lỗi của mình ạ. 그것 때문에 지옥에 가는 거예요. Vì điều đó mà phải đi xuống địa ngục ạ. 자, 구원은요 선물이라고 그랬어요. Sự cứu rỗi được nói là tặng phẩm, là món quà. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc câu kinh thánh này. Vì nhờ 너희가 ân điển 그 bởi đức 은혜를 tin mà 인하여 anh em được 믿음으로 cứu. Điều 말미암아 này không đến 구원을 từ anh em 얻어나니 mà là tặng 이것이 phẩm của 너희에게서 Đức 나는 Chúa 것이 Trời. 아니요 하나님의 선물이라. 구원은 선물이다 이 말이에요. Tức là sự cứu rỗi là món quà, là tặng phẩm à? 예, 선물은 얼마 주고 받아요? Món quà thì phải cho bao nhiêu tiền mới được nhận à? 민피? Miễn phí ạ. 예, 그냥 받는 거예요. Là cứ thế nhận thôi ạ. 선물 받는 거는 아주 쉬워요. Cái việc nhận quà thì rất là dễ đúng không ạ? 선물을 준비하는 거 어렵죠. Còn cái việc mà chuẩn bị quà thì khó ạ. 선물해 보셨죠? Mọi người đã từng tặng quà ai đó rồi đúng không ạ? 굉장히 고민이 많이 돼요. Tặng quà một ai đó thì phải suy tư rất là nhiều ạ. 아, 뭘 사야 되지? Phải mua cái gì tặng nhỉ? 또 돈도 내고 Rồi mình cũng phải trả tiền nữa. 그거 사러 가야 돼. 시간도 Rồi 내야 돼. phải dành thời gian ra để đi mua quà. 그래서 이렇게 잘 포장을 Rồi 해가지고 sau đó là đóng gói đẹp đẽ. 줍니다. Rồi bắt đầu trao quà. 받는 사람은요. Còn người nhận ạ? 한마디만 하면 돼요. Người nhận chỉ cần nói một câu thôi ạ. 감사합니다. Cảm ơn ạ. 아주 간단해요. Rất là đơn giản đúng 자, không ạ? 그런데 선물을 줬는데 안 받아요. Tuy nhiên nếu như mà mình tặng quà nhưng mà đối phương không nhận ạ? 안 받으면 어떻게 해요? Nếu như đối phương không nhận quà thì thế nào ạ? 받으면 내 거지만 Nếu như mà mình nhận quà thì quà đó nó sẽ trở thành của mình ạ. 안 받으면 Nhưng nếu mình không nhận ạ 내 게 아니에요. thì nó vẫn không phải là của mình ạ. 구원도 마찬가지. Sự cứu rỗi cũng vậy ạ. 구원을 받아야 돼요. Sự cứu rỗi ạ, mình phải nhận sự cứu rỗi ạ. 줄 때 받아야 돼요. Khi mà được trao cho thì phải nhận ạ. 주는 사람이 마음 바뀔 수도 있습니다. Bởi vì tấm lòng của người cho có thể thay đổi đấy ạ. 그럼 그때 가서 달라고 그러면 안 줄 수도 있어요. Lúc đấy đến mà bảo là tặng đi thì cũng không có đâu ạ. Có thể là không có ạ. 이 선물은 손으로 받죠. Món quà thực tế thì mình nhận bằng tay đúng không ạ? 하나님이 주시는 구원의 선물은 믿음으로 받는 겁니다. Còn đối với món quà là sự cứu rỗi mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta thì đón nhận bằng đức tin ạ. 그 이름을 믿는 자에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니. Ở đây có nói rằng là
tin danh Ngài thì Ngài ban cho họ quyền trở nên con của Đức Chúa Trời. 믿음으로 받는 거예요. Nhận bằng đức tin à? 에베소서에도 Ở trong sách Ephesos cũng có nói à? 그 안에서 너희도 진리의 말씀 곧 너희의 구원의 복음을 듣고. Anh em là người đã nghe lời chân lý là tin lành mà anh em được cứu rỗi. 들었죠? Đã nghe đúng không ạ? 성경의 말씀을 들어야 됩니다. Phải nghe lời kinh thánh à? 그 안에서 또한 믿어. Và tiếp đến là phải tin à? 우리가 오늘 예수님이 우리를 위해서 해주신 일을 들었잖아요. Hôm nay chúng ta đã nghe về việc mà Đức Chúa Giêsu đã làm vì mình rồi đúng không ạ? 오늘 안 오신 분도 있거든요. Ngày hôm nay cũng có những vị không đến à? 못 들었잖아요. Không được nghe đúng không ạ? 구원 못 받잖아요. Như 그죠? vậy thì không nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 근데 우리 여기 오늘 오신 분들은 다 들었어요. Nhưng ngày hôm nay tất cả những quý vị ngồi ở đây đều đã được nghe rồi ạ. 그러면 내가 뭘 해야 되냐면 Nếu vậy thì bây giờ mình phải làm gì tiếp theo ạ? 믿어야 돼요. Phải tin à? 근데 믿음은 자기 선택이에요. Cái việc tin đó là lựa chọn của cá nhân mình ạ. 믿음은 절대 억지로 안 됩니다. Việc tin thì không phải là gượng ép được đâu ạ. 내가 의지를 가지고 선택해야 돼. Mình cần phải đem theo ý chí để lựa chọn à? 내가 믿어야 돼. Mình phải tin à? 믿어야 믿어져요. Mình phải có tấm lòng muốn tin thì mới tin à? 믿으면 성령이 안에 들어온다고 돼 있어. Ở trong Kinh Thánh đã nói khi mà mình tin ạ thì Thánh Linh sẽ đi vào trong lòng mình ạ. 그때 진짜 믿어지는 거예요. Lúc đó thì mình sẽ trở nên tin thực sự ạ. 믿어야 믿어집니다. Phải tin thì mới tin thực sự được ạ. 안 믿으면 안 믿어져요. Còn nếu như mà không muốn tin thì không có tin được ạ. 원치 않기 때문에. Vì là mình không có muốn à. 하나님 억지로 안 하셔요. Đức Chúa Trời thì không có ép buộc ạ. 그래서 이렇게 기회가 주어질 때 꼭 믿으셔야 돼요. Bởi vậy nên khi có cơ hội thì mình nhất định phải tin à. 아니 천국 간다는데 왜 안 믿어요? Tại vì sao nói rằng có con đường đi lên thiên đàng được nhưng mà mình không có tiếp nhận à? 어려운 것도 아닌데. Cái này cũng đâu phải không việc gì khó à. 어떤 게 걸리셔요? Mình vướng mắc cái điều gì đây ạ? 구원이 안 되는 이유를 우리가 찾아봐야 됩니다. Mình phải tìm cái lý do tại sao mình vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi à? 분명히 이유가 있거든요. Chắc chắn là phải có lý do ạ. 뭐 하나님이 안 믿어진다든지 Có thể là lý do đó là mình chưa tin Đức Chúa Trời thực 아니면 sự 아직 tồn tại. 지옥 간다라고 하는 그런 어떤 생각이 없어서 그럴 수도 Hoặc cũng 있고. có thể là mình chưa có cái suy nghĩ là mình sẽ phải đi xuống địa ngục ạ. 일단 믿어야 돼요. Trước tiên là mình phải có tấm lòng muốn tin ạ. 지난번에도 말씀드렸지만 Mặc dù lần trước thầy cũng đã chia sẻ với mọi người ạ. 어떤 큰 병에 걸렸으면 Nếu như mà mình mắc bệnh nặng ạ, 일단은 고치고 봐야 됩니다. trước tiên là mình phải chữa cái bệnh đó đã. 일단 응급실에 가서 Trước tiên là mình phải đến phòng cấp cứu, đến bệnh viện ạ. 생명을 살리고 봐야 돼. Rồi cứu mạng mình đã. 병원비가 들든 Dù có tốn tiền viện phí ạ, 뭐 어떤 뭐 중요한 일이 있건 hoặc có chuyện gì quan trọng ạ. 그건 다 두 번째예요. 그죠? Những cái đó nó đều là cái việc thứ hai thôi ạ. 일단 생명을 살리고 나서 trước tiên 고민해도 돼요. Trước tiên là mình phải cứu mạng của mình đã rồi mới suy nghĩ đến cái vấn đề đấy ạ. 이 구원 문제도 마찬가지예요. Kể cả đối với vấn đề sự cứu rỗi cũng vậy ạ. 마귀는 우리 구원 못 받게 하려고요. 계속 다른 생각 넣어줍니다. Ma quỷ thì liên tục bỏ những cái suy nghĩ khác vào trong đầu của chúng ta để chúng ta không nhận được sự cứu rỗi ạ. 예수님의 사명은 우리를 구원하는 거고 Sứ mệnh của Đức Chúa Giêsu là cứu vớt chúng ta. 마귀의 사명은요. 우리 절대 구원 못 받게 하는 게 마귀 사명이에요. Còn sứ mệnh của ma quỷ là tìm mọi cách để làm cho chúng ta không nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래서 어떻게든 구원 못 받게 합니다. Vì thế nên nó làm mọi cách cho chúng ta không nhận được sự cứu rỗi ạ. 마귀에 속으면 안 돼요. Mình không được để ma quỷ lừa gạt ạ. 일단 막 복잡하면 구원 못 받아요. Nếu như mà mình suy nghĩ quá phức tạp thì không thể nhận, thì khó 그래서 có thể nhận được sự 성경에 cứu rỗi ạ. 누가 천국에 가는지 나와 있는데 Bởi vậy nên trong Kinh Thánh có nói đến ai là người có thể lên được thiên đàng ạ. 어린아이와 같은 사람이 천국 간다고 돼 있습니다. Trong Kinh Thánh có nói ạ, người nào có tấm lòng như con trẻ thì được lên thiên đàng ạ. 어린아이들은요 복잡하지가 않아요. Con trẻ thì không suy nghĩ phức tạp ạ. 순수해요. 막. Rất là thuần khiết ạ. 겸손하고. Và rất là khiêm tốn ạ. 그런 사람들은 금방 구원받을 수 Những 있어요. người như vậy thì có thể nhận được sự cứu rỗi nhanh chóng ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 이 찬송가에 이 복음의 내용이 들어가 있습니다. Ở trong bài thánh ca thì có chứa nội dung tin lành ạ. 이 찬송가 몇 개만 좀 불러볼까요? Chúng ta sẽ cùng hát một vài bài thánh ca. 구원받은 사람이 가사를 쓴 거예요. Đây là lời bài hát do những người đã nhận được sự cứu rỗi viết ạ. 같이 한번 불러보시죠. Chúng ta cùng hát ạ. 예수로 나의 구주 삼고 성령과 피로써 거듭나니 이 세상에서 내 영혼이 하늘의 영광 누리도다 이
이것이 나의 간증이요 이것이 나의 찬송일세 날 사는 동안 빠짐없이 너희를 찬송하리로다. 그래서 이 찬송가에 복음의 내용이 들어가 있잖아요. Ở trong bài thánh ca thì có chứa đựng nội dung tin lành à? 예, 예수님의 피로 구원받는 겁니다. Nhận được sự cứu rỗi bởi huyết của Đức Chúa Giêsu à? 이것도 한번 읽어보시죠. I거요? 아, 예. 불러보시죠. Chúng ta cùng hát mà bài này cùng với nhau ạ. 내 주의 보혈은 정하고 정하다 내 죄를 정케 하신 주 날 오라 하신다 내가 주께로 지금 가오니 홀로 나의 보혈로 날 씻어주소서. 네. 나의 죄를 씻기는 예수의 피밖에 없네. Ở đây có nói rằng là còn gì ngoài ra huyết Chúa Giêsu, lòng tôi được sạch, còn gì ngoài ra huyết Chúa Giêsu à? 예수의 흘린 피 날 희게 하오니 Huyết Chúa mầu nhiệm biết bao cho tôi được sạch trong hơn tuyết. 귀하고 귀하다 예수의 피밖에 없네. Ấy chẳng nhờ chi khác đâu, hoàn toàn nhờ huyết báu Chúa Giêsu. 주의 말씀 받는 그날 참 기쁘고 복되도다. Ngày tôi tin Chúa, ngày vui hơn hết ngày tôi tin Chúa. 기쁜 날 주 나의 죄 다 씻은 날. Ngày vui vẻ, ngày sung sướng khi Chúa rửa tôi sạch sẽ mọi đường. 이 날이 있는 겁니다. Chúng ta có ngày này à? 예수님이 2000년 전에 우리를 위해서 십자가에 달리시고 Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh trên thập tự giá cách đây 2000 năm vì chúng ta. 우리 모든 죄를 다 해결해 주셨습니다. Và Ngài đã giải quyết mọi tội lỗi của chúng ta rồi à? 우리는 2000년이 지난 지금 오늘 이 소식을 듣게 된 거예요. 2000 năm trôi qua, vào hôm nay chúng ta đã được nghe tin tức này à? 아, 예수님이 끔찍하게 죽으신 이유가 나 때문이었구나. À, lý do mà Đức Chúa Giêsu đã bị chịu chết một cách khủng khiếp như vậy là vì chính mình à? 그리고 내 죄 때문이었구나. Và hóa ra là vì chính tội lỗi của mình. 예수님이 완전히 우리 죄를 다 사하셨구나. Đức Chúa Giêsu đã tha thứ hoàn toàn tội lỗi của mình rồi. 우리 죄값을 다 치러 주셨구나. Ngài đã trả giá cho tội lỗi của mình hết 내 rồi. 죄가 사해지고 Ngài đã xóa tội cho mình rồi. 하나님 앞에 내가 의롭게 됐구나. Và nhờ đó mà bây giờ mình được công chính trước mặt Đức Chúa Trời. 하나님의 의를 힘입어서 갈 수 있는 거예요, 천국에. Mình nhờ sự 의를 힘입어서 갈 수 있습니다. 천국에. mình có thể lên được thiên đàng bởi việc nhờ vào sự công chính của Đức Chúa Trời ạ. 자, 이번에 예수님의 피를 통해서 이제 천국 갈 수 있게 됐다 하는 분들 손 한번 들어보세요. Vị nào mà thông qua hội thảo kinh thánh lần này nhờ vào huyết của Đức Chúa Giêsu mà bây giờ có thể lên được thiên đàng thì giơ tay lên cho thầy biết được không ạ? 손 한번 Giơ 들어보세요. tay lên được không? 구원 받으신 분들. Những vị nào đã nhận được sự cứu rỗi thì giơ tay lên ạ. 감사합니다. Dạ vâng, xin cảm ơn ạ. 우리가 한 주간 한 주일 동안 예수님의 피를 전하기 위해서 성경을 배운 겁니다. Một tuần vừa qua chúng ta đã học về sách kinh thánh để truyền giao về huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 너무 쉽고 간단하죠? Rất là dễ và đơn giản đúng không ạ? 그런데 이 답만 이야기하면은 깨달을 수가 없어요. Nhưng mà nếu như chỉ nói một lần không thì không có thể nhận biết được ạ. 답은 너무 간단한데 Con xin phép dịch lại câu đấy. Nếu như mà chỉ nói đáp án không thì không có thể nhận biết được, mặc dù là đáp án rất là dễ à. 답은 너무 간단한데 문제를 모르면 이게 깨달아질 수가 없습니다. Đáp án mặc dù rất dễ nhưng nếu như chúng ta không biết vấn đề của mình nằm ở đâu thì chúng ta nghe đáp án cũng không có thể hiểu được ạ. 그래서 여러분들 좀 이해가 안 되는 게 있으면요 물어보셔야 돼요. Bởi vậy nên nếu có nội dung nào mọi người vẫn chưa hiểu thì nhất định phải hỏi lại ạ. 그리고 계속 성경을 배우시면은 Và nếu như mà mình liên tục học về sách kinh thánh 더 정확하게 구원이 될 수 있습니다. thì mình sẽ chắc chắn hơn nữa về sự cứu rỗi ạ. 구원이 되면은 이제 의심이 없이 딱 믿어져요. Khi mà mình chắc chắn nhận được sự cứu rỗi rồi thì mình sẽ không có cái sự nghi ngờ nữa ạ. 그리고 감사한 마음이 올라옵니다. Và có cái tấm lòng cảm tạ 그리고 정말 기쁜 사람이 됩니다. và trở thành một người rất là vui mừng ạ.
아셨죠? Mọi người biết chưa ạ? 자, 내일 이제 오늘 이어서 Ngày mai 말씀드리겠습니다. thầy cũng sẽ chia sẻ nối tiếp nội dung ngày hôm nay ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa. 저희를 위해서 십자가를 지시고 또 골고다 언덕에 올라가셨습니다. Vì tội lỗi của chúng con mà Ngài đã vác thập tự giá và đi lên đồi Gô-gô-tha. 하나님의 피를 늘 기억하고 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con luôn sống và ghi nhớ đến huyết của Chúa. 또 이번에 하나님의 말씀을 듣고 또 복음을 깨달은 귀한 분들 이 주님 안에서 살아갈 수 있도록 도와주시기 Nguyện xin 원합니다. Chúa Ngài giúp đỡ để cho những vị lần này nghe hội thảo kinh thánh và nhận biết được tin lành của Chúa có thể ở trong hội thánh. 내일도 이어서 이 말씀을 듣는 가운데 우리의 구원이 더 확실해질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua bài giảng ngày mai mọi người lại càng chắc chắn hơn về sự cứu rỗi. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.